Quên anh tắt mic. Anh Em tắt ở mic. ngã tư thấy ai đâu? Anh mới đi ăn về, anh mới đi ăn về. Từ đây nè em. Đó nè, nó bay tới kìa, bay tới kìa. Mày đâu? Đó, đây. Ê! Cái đệt mẹ mấy người NPC này. Cái thằng xe Ơi. đen mất dậy. Đây luôn em ơi. Đi. Đi Nhật. Bỏ đấy Nhật. Đổ xăng được không? Đổ được kìa. Đổ được kìa em. Rồi đi anh ơi. Tại nãy anh bấm đến anh tắt mic á. Đi lại gara đi. Đi lại Anh tắt gara mic xíu á. em đi lấy chiếc Ducati của em nữa. Mày lại chỗ chỗ ấy mặc đồ vô trước đi mày ơi. Không, mày phải đổi nghề mới được. Mày phải đổi nghề mới được. Cái chú mặc đồ luôn. À đổi nghề chưa mày? Em Ôi. cái đệt con mèn. Ôi mấy ông ơi, xe mới đổ xăng mấy ông à. Đi. Kệ nó. Đi, kệ nó. Cái thằng thịt gà nãy bị bắn chết rồi. Gì vậy? Cái gì vậy? Không. Em phải tới chữ Y. Xe này khó lái quá anh ơi. Mày phải tới chữ Y mới ấy được. Xích beo vô đi để Sắc beo rồi. Chỗ đổi đồ ở đâu ta? Em phải đổi nghề trước em mới thấy được chỗ đổi đồ. đúng rồi, em phải đổi nghề. Em lại chỗ chi đổi nghề đi mày. Em đang lại đây. À hồi nãy biết sao, hồi nãy em chạy quá tốc độ nó chạc em hết 1.000 đô anh Cao. Vậy hả? Mẹ. Đúng rồi. Bị Nãy nó mới đụng anh nè. Nãy nó mới đụng anh nè. chỗ nào? Tụi thịt gà với thằng gì á. Nó mới đụng em anh. quên em đang chạy Ducati. Nó trừ luôn hả? Nó gửi hóa đơn về mới ghê. Em em đổi xe đi rồi xong chở anh tới chỗ rút tiền đi, anh rút tiền cái. Ok. Mua đồ ăn hết đồ ăn rồi. Em hết đồ ăn rồi, em trong người em còn 1.800 mà em thiếu nợ 2.000. Anh có 8.000, chiều anh có 8.000 bị đi xong bị chết cái là mất hết tiền luôn. Xuống xe này. Không em, không em. Nó đụng rồi. Nó đụng xe anh thôi. Không thấy nó nói gì hết, nó đụng xe thôi chứ không thấy nó nói gì hết. Ủa sao không có xe? Đây. Xe mày đâu? Xe mày đâu? Ôi sao không có xe vậy? Chết mẹ rồi. Có cần phải thi bằng lái không ta? Xe không sở hữu trong ga. Nó đâu nói gì đâu, anh không nghe nó đâu nói gì đâu. Thấy nó im ru à, tụi anh chạy luôn rồi. Xe mày đâu? Xe em bị mất rồi, em không thấy xe em nữa. Được đấy. Cái đủ. Mất 12.000 hả? Đâu mất 12.000 được. Đây, kiểm tra hình phao. Kiểm tra lỗi coi. Trời. Nó sốc lại. Anh làm gì anh? Anh ơi. Bạn gì ơi, ai làm gì bạn? Bạn ngồi đây vậy? Bạn làm tự xử vậy? Chị. Phao là ở đâu ta? Đi làm về mệt quá phải tự xử chứ. Chỉ nghe em tôi lấy xe coi, nó tìm xe không được kìa. Mua chưa? Nó mua rồi. Rồi chạy dục mất hay là sao? Có gửi vô cái gara một cái chấm đỏ đó chưa? Không Hay là có dục gửi. ở ngoài đường. Ở ngoài đường, Vậy là vậy là ở ngoài cái cam á tốn 1.000 kéo xe về. Ơi trời đi. Đi đến thì xe ô tô à anh? Ai kêu ông không chịu gửi vô kho? Ông phải gửi vô kho rồi ông muốn thoát hay là gì á? À là phải gửi vô kho phải không? Ok, cảm ơn ông nha. Mình đi lấy xe. Đi anh Khao ơi. Ok. Rồi cảm ơn ông nha, ông đứng ông sóc lọ tiếp đi nha. Bye bye ông. Ê ông ơi, giúp người cho mượn chiếc xe luôn đi không? Đây. Cho mượn xe ơi. Ui. Cho tôi mượn xe đi, lấy xe lại coi.
Thôi mượn làm gì, kệ đi, đi mình có xe mà. Đi mình đi. Xe để đâu nhớ không vậy? Đi lại chỗ chấm cam kéo xe về rồi. Không không, cũng chấm cam mà. Gần không? Có gần chỗ nào rút tiền được không? Ai rút tiền hả? Rút tiền nên mua đồ ăn, cái anh sắp chết rồi. Thì rút tiền đâu ta? Rút tiền chỗ này phải không? Bệnh viện hả? Rút tiền bên đây hả? Ở đây luôn, rút tiền bên đây. Gần gần mà, gần chỗ lấy xe mà. Rồi đi đi Lấy đi. xe đi, lấy xe đi. Cảnh sát kìa. Kệ nó, mình đâu có làm gì đâu. Mày đợi xíu mày. Rửa xe luôn anh ơi. Trời ơi, nó thổi anh luôn. À chỗ này lấy xe về hả? Tốt ngàn. Xe này có sở hữu của ai không ta? Có ai đổ cửa nè? Ô Hiếu kìa. Đó, lên đây. Hiếu kìa, Hiếu kìa. What's up? Hiếu ơi, Hiếu ơi, what? Lên xe cho. Đi. Ê, để về gửi bãi xe đã. Về bãi xe gặp nhau. Đi quên cho anh Khao đi mua nước nữa. Đi. Hay Đi mua nước. đi rút tiền nè, đi rút tiền đi, rút tiền đi. Rút tiền xong đi mua nước, đi mua đồ ăn đó, anh sắp chết rồi. Anh ơi, em vừa lừa được một thằng công an. Thế nó làm gì em? Nó cho gì em? Nó bắt em vì cướp xe. Ôi, Cái thằng điệt mẹ. Chết á, không đùa đâu. Em lo nhìn map, Đợi nói Cái rồi đã. Do này. Mua xăng luôn đã. Hết tiền rồi, để đi đổ xăng cái. Đâu đổi việc rồi đi đâu anh ơi? Tới chợ Đào Mỏ đi em, tới chợ Đào Mỏ cái dưới cuối cùng mà cần cái súng màu đỏ, hướng 5 giờ á. Ôi chết cha, mua đồ ăn nữa quên. Không đủ chỗ trong kho đồ. À. Rồi xong. Em mua nước ra đợi em xíu. Quên nữa, cho mua nước nữa chứ. Đi. Mua nước cái nào, mua nước cái nào. Mua nước cái nào. À, anh mua xăng chưa? Chưa đến mua nước cái nào tính tiếp. Rồi đi mua xăng nè. Trời âm luôn. Cái súng với cái xe ô tô hướng 5 giờ đúng không anh? Hướng 5 giờ cuối cùng luôn em, cái súng đỏ hướng 5 giờ. Đây này. Đi trả xe đi. Đi gửi xe đi rồi Hiếu nó ngồi đó đó. Gửi nó ngồi chỗ nào vậy? Ngay chỗ gửi xe á. Bóc đầu với anh. Bắt đầu nút nào hả? Nút control á. Mình vô trái hả?
hết control trái. Còn ship là ngửa về trước cái gì á. Để em kiếm tiền mua chiếc Ducati, không phải Ducati, Panari gì á. 23 22 ngàn. Thằng khốn nạn nó bắn nổ lốp xe em rồi. Ồ, Hiếu rồi. Đi anh ơi. Hiếu đâu? Em không biết, chắc bên kia. Đi luôn đi hả? Xe sắp hư rồi, để em mà không có tiền gọi cơ khí nữa chứ. Thôi Đi. đi luôn em. Rồi. Đi xuống sao thôi. ta? Giờ đâu? Đi xuống luôn đi, đi xuống luôn đi. Hay là muốn Giờ qua đi, group kia không? Muốn ra bên kia không? Qua Bên đây kia em. đông mà, bên kia đông nó ổn quá. Qua đây đi phải không? Đi Giờ xuống thay giờ đồ đào á. mỏ không? Đi xuống thay đồ rồi. Ok. Mấy em lại nhân em chưa chứ mày? Em đang chạy lại đấy. Ok. Phải kiếm xe 3 người á, xe này đi 2 người à. Em đang phi xe đến đây. Ok. Chết bây giờ. Thịt gà kìa. Cứu cái thằng lồn này nãy nó đụng mình nè. Chạy xe thiệt. Ui xe đẹp thế. Xe này chạy bon á. Quẹo quẹo. Ở đâu ta? Uầy. Cái ông nãy, cái thằng nãy. Nè, xe của em nãy nè anh Cao. Em dựng lên không được. Thôi nhận nhiệm vụ. Hình cái súng luôn hả anh? Cái súng kế bên cái súng màu đỏ. Nó có cái xe màu vàng á. Hello mấy cưng. Để lên ghi. Hello. Hello. Hello em. Đợi xíu em mới ăn về xíu vô. Vô thử đi. Mày tới chưa? Nè, hồi nãy biết sao mất 2 ngàn anh Cao? Sao? Anh đi vào đây hái xong buông anh ơi. Em spawn cái chiếc xe này ra này mất 2 ngàn. Chưa thầy em. Em bấm lộn lúc đó. Hiếu rồi ta. À vậy. Nghỉ. Hiếu ơi, tới chưa em ơi? Bây giờ bây giờ tới chỗ đào. Ủa mà em đứa mày tới chỗ đào. Em biết chỗ đào không? Nhận chưa? Em biết chỗ đào đá không? Anh nhận cho. May nhận chưa? Rồi, tới chỗ anh chấm á. Rồi em thì em đang lại. Để anh nói Hiếu cái. Hiếu ơi, tụi anh tới chỗ đào mỏ nha Hiếu. Ok anh đang đâu? Anh đang trên đường tới chỗ đào mỏ. Ok anh, qua trời. Quận Hiếu nó chơi server nào vậy? Server kia. Server cũ á. Ồ. Để em chạy qua. Em lên room tụi anh được mà, muốn vô thì vô. Anh Khao ơi. Ơi. Xe bốc khói rồi. Chết mẹ ơi. Phải kiếm xe khác thôi. Vậy để kiếm xe khác. Em với anh lấy chiếc xe kia đi. Em với anh lấy chiếc kia đi. Xe nào? Xe đào mỏ. Nó chậm lắm. Đi ăn cắp xe đi, nó chậm lắm. Nó chậm lắm. Đây này, sẽ dừng xe, dừng xe đỏ lại, dừng xe đỏ lại. Bắt đấy. Chết mẹ, nó lóc cửa Vậy rồi. lừa được công an cho bánh đến nước. Lóc cửa rồi.
Để em. Đi. Ê. Chạy lên đi. Lên. Rồi, đi anh. Rồi đi. Ê, thằng này có xe đẹp nè. Đó, phải unlock mới được. Kia nó mô tô kìa. Em thử cướp này coi. Thử cướp nó coi. Ok, em đang xuống. Em nhận rồi, đang ở đâu đây? Tới cho đào mỏ em, hướng 9 giờ. Đi. Đi đó. Ơi, lố rồi. Quay lại. Em đang quay. Hello Hiếu. Đang chạy tới chỗ đào mỏ. Ok, đang đứng đợi nè. Hello anh. Hello sao? Anh ấy nói hình gì anh? Hình chiếc xe em. Hình chiếc xe chạy á. Em bấm chữ B lên em Xe tải màu vàng. thể màu vàng em bấm chữ B lên. Ngay chỗ có cái vòng tròn màu đỏ em thấy không? Cái vòng tròn màu đỏ mà gần nhất á chứ không phải cái gần cái sông. Có chữ rock á. Rồi. Em đang lượm đá này là gì cần lượm thôi. Em tham đá đóng rồi. Ok. Anh Cao ơi. Ơi, Hình như em mới bị chụp hình đó rồi. Địt mẹ. kệ mẹ nó đi. Hướng 2 giờ đấy đúng không anh? Hướng 3 giờ em. 2 giờ đúng rồi, hướng 2 giờ. 2 giờ 1 giờ. Ngay chỗ cái vùng màu đỏ em thấy không? Kế bên nó có xe tải màu vàng đó là nó đó. Cần đấy đúng không anh? Cái chỗ mà mình chế cần á. 1.500 á, mà 150 đâu, 1.500 á. 1.500 hả? Ờ. Ồ ma chết mẹ rồi. Tại thấy mấy cái điểm đỏ trên map á là ná lại đi chậm thôi, đi dưới trăm thôi, đi quá trăm là không phạt. Ôi cảnh sát nè. Trời má 120 km/h. Cái limit nó là chạy bao nhiêu vậy Hiếu? 60 à. Limit là của nó là 100 chạy 100 được. Mà đừng có chạy quá 100 là nó báo nó chụp ảnh đó. Mà tôi bị hoài tôi đi hát căng, trước đi hát căng bị hoài chạy cảnh sát á, cứ chạy lo đi cảnh sát đó, lo gì. Nó quất cho một cái mà. Cao chiều em mắc anh 8.000. 8.000. Chặt ra storm. Để chết á, có đó chết á. Xe Bác sĩ. bốc khói rồi. Lên xíu nữa. Bây giờ chập nữa về á là Nhật làm sửa xe là ba người á là làm mỏ. Không, nếu mà đi ấy nọ, đi giống như là đi trồng cần này nọ thì làm ấy được. Lên Nhật Phải làm sửa xe cho ba tôi, xong ba tôi chia tiền cho ông ấy, mỗi người 2.000. Ừ. Đi cướp. Hồi chiều tôi bên Khao đi cướp mà địch bạn Khao ngủ gục. Đi bạn cũng nó mất cười luôn hài. Anh là mình kêu trời đi cướp mà ngủ gục mà thành đi Khao ra mình. Chị bắn hết rồi đó, em còn một thằng nữa, còn mình đi nè, Diễn Châu quá. Giáp Châu mà. Em bắn một tên đạn là vô đầu hết luôn á. Anh tưởng là bị ngừng luôn để cho thằng Nick nó bắn. Anh cũng biết nó không đâu có biết Nick là ngồi đâu, tự gấu giết con gấu, em ghét con gấu giết nó. Nick nó vô trước, nó vô sau thằng gì đó, thằng gấu á. Rồi sau thằng Jin á, vô sau thằng Jin. Ôi xa thế. Xa mà. Đang tới nửa đường rồi. Đâu anh biết chỗ đó mà. Xe mô tô chạy mau hư chứ ta. Xe mô tô chạy đâu đụng nhưng mà cũng mau hư. Vậy mới có nghề sửa xe cho người ta sửa chứ. Ôi. Để cho Nhật làm sửa xe để anh em mình đi làm mỏ, chia tiền cho Nhật. Để xíu làm sửa xe. Ui em đi chụp ảnh rồi. 1.500 em ơi. Bắn hết 6, bắn hết 7 á, em 7 để trả tiền á, 7 enter để trả tiền á. Không trả tiền nữa phạt á. Không đủ tiền trả rồi sao? Nó âm. Cho Âm 2.000 rồi nè. Âm 2.000
hồi nãy bấm lộn nút E chỗ lúc mà nhận làm nhiệm vụ đào mỏ nó ra spawn nguyên chiếc xe. Là chiếc xe nó trả lại mua trồng màu đẹp màu đỏ là hết. Rồi trả lại 2.000 cho mình. À. Rồi anh em ơi, tôi đánh mà trừ cả 500 cái viên đá rồi đó. Tới rồi. Vô anh em chỉ cần lượm đá xong đi tiếp thôi, không cần. Xe bên kia sao rồi? Rồi bên kia vẫn đang tách xe tách đồ thôi. Chứ đó mới lấy về mà ít nhất là nửa tháng nữa là mới bắt đầu chơi. Mọi người cứ chơi bình thường đấy. Server nên chơi tầm nửa tháng là hiếu giàu nhất server rồi, phải nghĩ rồi. Ở đây mình qua chơi server mới. Chờ đồ chạy xe ghê vậy. Nát luôn chiếc xe. Xuống lượm đá đi, không cần phải bấm may đâu. Ủa May đâu rồi? May dần trên đường tới. Em đang May tới đây. Đây có 50 anh nên cho anh không? Mà sao nó không lụm ta? Anh chạy qua chạy lại chạy lên mấy vòng nó mới được bị lát. Có cái 50 rồi anh lượm được rồi. Đó rất rồi. Rồi đủ 50 rồi. Anh ra đủ chưa? Chưa. Mới 19 à. Xe này chiến như ta. Rồi thấy cái cục 50 rồi. Thấy cái cục 50 mà chưa lụm được. Xe này đi được mấy người? 4. Ủa 2 hả? Tưởng 4 chứ. Rồi đủ rồi, của anh đủ rồi. Ê ngồi, đứng đây rồi. Rồi đi. Chưa đợi may nữa. Từ từ cho em ơi. 2 người đi trước đi, 2 người qua đuổi trước đi. 2 người nhanh. Thôi để xíu đi chung luôn. 2 người nhanh lắm. Ê anh Kha thử lên xe chạy em bị rớt không anh Kha? Rớt chết á. Ồ. Lao động. Đừng có tông vô tường là được. Nó còn 43 đô. Ủa còn 433 đô. Nghèo đủ. Để chở ra kìa. Để xong cái này đi đổi nghề làm sửa xe. Sửa xe cho anh em, xong anh em bán tới chỗ ông vàng, bán hết vàng xong cứ đưa cho mỗi người 2.000, hoặc là ví dụ một cái kim cương thì đưa 2.500. Hấp dẫn. Vô Nhật. Thanh toán mấy cái bill. Ủa không đợi hả? Ủa Hiếu đang đợi ấy mà, Hiếu đang đợi May đúng không? Rồi em đợi cho. Xe đấy đi nhanh mà. Nói xe mình xe cà tàn mà. Xe mình độ mới nghèo phải cứt. Xe cho người nghèo mà. Để kiến bể gì tùm lum á. Nghe tiếng nào. Ghê đấy, xa. Vô lượm đá này. Thấy đồ chưa thấy đồ à? Nữ mà, đâu thay đồ được. Xuống lượm đá nè. Có xe nữa, sợ mất xe hả? Xuống đi chập dùng xe, đi xe tôi nè. Em không xuống được. Bấm trụ cho nó lắm. Xuống. Xuống lượm đá nè. Bấm chữ B mở xích beo ra. Không, xe máy mà xích beo. Lượm đá giờ này dưới chân nè. Lúc nãy giờ đóng luôn rồi đó. Bị gì ở Nhật ơi? Được đợi chưa? Đợi chưa? Xe hết xăng không? Xe hết xăng chưa? Còn, xe còn xăng nhưng mà sắp bị hư rồi. Em đầy rồi anh ạ. Ok, đợi Hiếu đầy luôn rồi. Hiếu gần đầy rồi. Lên xe ô tô đi luôn. Xe máy Nhạc đi sau lưng nhiều vậy. Rồi xe hư hư xe luôn rồi. Xe hư rồi mọi người ơi. Đó, giờ nói rồi. Lấy xe qua chợ ấy luôn mày ơi. Cướp xe. Cướp xe thôi. Lấy xe qua chợ ấy luôn, đợi xíu đầy rồi. Chưa đầy. Đi ở đây. Ê, có bạn đồng môn trước mặt kìa. Có xe là thôi, đi xe ô tô luôn. Ôi mẹ nó có súng. Chết à. Chết à. Sao bắt. Holy shit man. Mà xe này đéo ổn rồi. Đi lên cao rồi, đi qua đây cao rồi. Trời bá một đùi đây luôn. Ê. Chết bây giờ.
cái máu này nó không hồi lại được anh. Được chứ, tao đưa ra nhà hậu cho nè. Chơi đây. Bấm vô cái này là sử dụng. Con đít chứ. Chúng giúp gì vậy? Lùm á, sẽ chóc luôn rồi. Nếu được rồi. Lóc rồi. Hoài. Ấy, rồi. Đậu. Chết luôn à? Thế à? Bèo nhau rồi. Má xe nó chạy nó tông mình chết luôn mới ghê. Rồi ông cứu đi. Rồi ông cố bấm chữ G đi, cứu đi. Không có tiền cứu được không? Được đó, không có tiền con cứu mà. À dạ. Ông G là từ từ. Bấm G nó tự cứu và chat lên. Chat lên cứu tôi phải bác sĩ ơi, tự lên. Gần mỏ đá nè, không biết. Sao đuổi ra được ta? Băng đít này là mua ở đâu anh? Cái gì? Băng đít này là mua ở đâu anh? Cái mấy thằng bác sĩ đưa ra. Mua làm bác sĩ á. Vâng, ok anh. Nó là y tá là nó bán mấy cái này để kiếm thêm. Và chỗ Hiếu có gì mấy hai bác sĩ là what the fuck. Đừng gọi ông cứu. Gặp cứu bác sĩ ơi. Đây gọi là đặt nướng lên. Chạy xe chứ mà ghê thế. Không, bị Không, xe nó đi cướp xe không. bị NPC nó cán chết. Đứng xa đừng, bây giờ đứng cái đầu xa, đứng bên hông xa, đạp xa thôi, đừng đứng đầu xa. Bây giờ nếu mà spawn về Mất hết đồ. Mất hết đồ nhưng mà ông xưa bên Sabon đi thì ông Sabon có gì người đâu Sabon xong ông nhận việc từ xa đi đi trúng mà tôi chưa đưa tiền cho. Má thấy hợp lý. Sau phút này tôi vẫn đưa tiền cho ông. Mai không đợi bác sĩ lên không nè. Bác sĩ thử cũng có thôi, Sabon về làm nhận nghề từ xa đi chung với anh Thao á, sửa xe cho mọi người. Mình đã thấy bác sĩ đó ta, bác sĩ chưa lên mà. Trong list đâu thấy bác sĩ đâu. Rồi, ăn liền rồi. Có thằng cứu thương, Ba cứu thương rồi. Bắn chỉ 7 up đây có 3 thằng cứu thương. À. À tới rồi. Ủa cái này phải xuống xe hả? Phải không? Phải bác sĩ vậy. Má chạy ghê vậy ba. Bấm B để mở spell. Nó lại lắc rồi. Mà thôi rồi đây ông kia đi làm đầu mỏ đi, tôi làm sửa xe cho. Để tôi sửa cho. Tôi lấy mỗi người 500 thôi. Ủa cái này phải bác sĩ mà nó chạy vòng chạy. Đây. Chỉ việc ấn một lần thôi đúng không anh? Đúng rồi. 7 cái là đi ra không là cũng bị lấy thêm rốc của mình đó. Kêu người chở chưa? Ủa không đi Văn Hiếu hả? Ấy có người chở chưa? Ấy rồi, Nhật ơi. Chưa, má ăn lầu bác sĩ nó ré thấy mình luôn ta. Phải rồi, về đi. Về dưới kia đi tôi đón. Về dưới kia tôi đón. Đi không? Về viện không? Đang đây vậy nè, anh đang về chỗ rửa. Về lượt đá đi. Đó, cứu lên. Cứu rồi, ok để quay lại đón. Quay lại. Má này. Trước ra. Ê. Mình còn 433 đô này bạn lấy đúng không?
Mình còn đang âm trong giờ băng 2.000 đâu đô cần nè. mất tiền đâu anh. Nó đòi tiếp. Đi thằng nào đòi tiếp. Nó được 2.500 mà nó đòi tiếp nữa. Cứu một người được 2.500 rồi mà đòi tiếp nữa. Đầu mỏ được bao nhiêu tiền đâu. Hèn chi ủa mấy nó búp tiền. NPC đông rồi các bạn ơi. Cảm ơn nha, cảm ơn nha. Hèn chi tụi nó búp tiền. Thì đó, có thằng 13 này về. Búp tiền để bị thấy chi trời. Đâu rồi Nhật ơi. Đâu rồi. Này đang đứng cho cậu, đéo dám đứng ngoài đường nữa. Không đâu. Hết cho hết Đây, xăng cho cũ để đây. đổ xăng cá nhân. Bụi của tầng phát. Theo ra chú. Đâu má cứa. Cái xe mày ơi, để đổ xăng, đổ xăng. Đổ xăng cái xăng. Từ. Đổ Xăng xăng cái ok. Để xuống xe. Biết con mẹ em mày cút. Thằng này. Thằng này liều con mẹ em mày. Đánh sai mày đi luôn rồi. Ôi chết cha đổ xăng không được. Ủa sao nó đỡ thang mà nó Xuống xa 2 lần anh. Xuống xa lên xe lần nữa. Cái bị lỗi. Ok nha, sẵn sàng nha. Đây. Cho tôi xem nha. nó để là inox nó không đủ tiền là sao, anh có bình xăng trong tay mà. Anh không đủ tiền à? Về rút tiền nhà băng. Để về đi xe chung với em, làm đi xe 4, anh em mình đi chung với nhau chở xuống xăng. Về em cắt luôn cái xe này luôn. Quay mất, đi mà ông này chưa được đá. Quay lại trong được đá nữa. Chấm được đá không à? Ok. Rồi được chấm nha. Shit. Đồ đấm chết em. Xe này lên không được. Xe này lên cũng không được luôn. Khổ vãi nồi. Đó, xe này lên được nè em. Ôi, chết mẹ. Sao vậy? Chạy đi em, chạy xíu đi. Chưa xích leo. Sao vậy? Đó. Không xích leo à? Gọi ông cứu đi. Gơ cháu lên. Thôi địch bà cho ông xui của ông về viện đi, địch bà tôi chở. Nhớ bấm U nha em. Nhớ bấm U để anh lock xe. Anthony này địch bà tin xa mà cũng lên bấm leo nữa. Ông mẹ đó. Quên, má lên đây. Ông mai cho lên cứu đi. Ông người cho lên cứu đi. Hết 2 lần tiếp luôn địch bà. Anh tiền cho bác sĩ à? Đâu. Con bà đi sao mà đi. Số chết rồi. Số chết rồi. Lên xe lấy gửi spell à. Đúng á, kia là ML mới về thành phố. Gì mày? Mày đâu vậy? Hình như xác kia đúng không anh? Xác gì em? À không phải, em nhìn nhầm. Vãi hạn. Giờ bác sĩ lên cứu đi. Kêu rồi đó, định chạy vô lại. Mày bấm U chưa? Em bấm U mở khóa xe chưa? Ủa thì bác sĩ chết thì sao anh? Ê, đi lộn đường. Quay phải. Quay phải. Mày, em nhìn đường không mày? Sao đi được anh? Được con mắt em. Mọi con đường đều dẫn về thành đô. Địch mạ ở đây có cướp thì được hóa, địch mạ mang là thân đi bắt không có trời luôn, địch mạ nó vui vậy lâu. Địch mạ nó bắt anh này, bắt ngay chỗ anh này. Chỗ mà nồi sáng bị hả? Ngay chỗ anh thấy cái ly rượu. À rồi biết rồi. Bắt quá trời luôn. Ủa nó có đủ cảnh sát hả ta? Đủ cảnh sát, đông cảnh sát mà cảnh sát tụi nó tới 3 thằng cướp được rồi. Đúng rồi, 3 cảnh sát. Cướp thật ra ông cướp được hóa với lại cướp uống rượu được mà bắt quá trời luôn. Chứ bây giờ nay vừa chiều.
Đâu quá thiệt. Đó thằng này cho đi sự xa thôi, chứ đi ra mỏ liêm được rồi nè. Đúng rồi. Đâu. Alo. Em hôm qua đi cân chết 5 lần cày thật. Cả trên nhà chó cả kiểu Cái đầu Hết em. tiền rồi ông ơi, để lần sau tiếp nha. Gì vậy mấy? Hết tiền rồi. Lần sau đi. Ông lấy được 2.000 đâu rồi. đây anh. Lưu lại. Để đâu rồi. Trời ơi, lại Hiếu ơi. Ok. Đó ngay chỗ đó, đó mới lũi vô đó, ngay đó, lũi vô bên phải em á. Ôi xe đẹp thế, cho mượn chạy luôn đi. Thẳng luôn. Ủa Hiếu ơi. Quay trái, rồi dừng. Qua đó. Mà sao lạc mất lối rồi. Lạc mất lối rồi. Đang ở chỗ kho xăng nè. Đang chỗ sửa xe nè. Cái sao nào ta? Đổ xe, chỗ đổ xe. Ủa xe nào? Để coi. Nãy như chỗ cây xăng đúng không? Chỗ cây xăng nè, chỗ này chỗ cái còng với cái gara đó, có cái chỗ sửa xe nè. Cái áo màu cam cam á với cái nhà màu xanh xanh á. Ok biết rồi. Là nó muốn coi chưa? Ê ông gì ơi, ông đi đâu mà ông đi đầu đá kiểu gì mà mất 2 cái tay luôn vậy? Ông chém trúng chỗ nào mà đấy tội nghiệp vậy? Tôi bị chặt rồi ông ơi. Trời ơi, vậy ông đầu đá bằng cách gì? Bằng 2 cái chân à? Tôi dùng chân ông ơi, dùng Ok. tay thứ ba. Ok, chà cái tay thứ ba rồi, chắc dữ rồi nha. Ok, chúc ông may mắn nha. Dáng giữ cái tay thứ ba nghe không? Bye ông nha. Mày xong chưa em? Em xong hết chờ anh ngoài đường mà. Ồ vậy hả? Anh Ly tán chóc cái thằng kia. Hả? Xa Tú Đức không rồi? Ủa em chờ ngoài đường ở góc nào? Đít ngoài đường anh ơi. Chỗ lúc nãy anh chém gió bên nói. À, ủa đi ở đó lên hả? Ok. Tôi biết ông đang đâu luôn á. Mất nửa cái máu. Chỗ này là chỗ nào ta? Giờ tôi đúng ông để có xa luôn rồi đó. Để gọi taxi. Taxi có không? Mình có taxi không? Không có taxi luôn. Buồn mấy à? Đội cảnh sát hả? Chấm đi anh. Để từ từ chờ xíu. Chú đang đâu chú? Giờ đi bán gì trước đây? Bán vàng nha. Cái gì đi mình đi. Ngang Ok. chỗ mà ngang cái cầu nè, ngang cái chấm đỏ của cái chế biến cần sa á, là nó có cái thùng xăng, cái áo màu cam với cái nhà màu xanh nè. Ok. Đang trên đường tới cái đó. Đang trên đường tới gựa đá. Bên đây xe dễ hỏng ha, đụng vài cái nó hỏng mà. Bây giờ phải có kèm thêm thằng ấy nè.
Để sao? Để Đó. đó. Làm từ xa nữa, có làm là bỏ nhanh được. Để má xích beo lại đàng hoàng. Giá hạn tốc độ 55 km/h. Dạ, tập này không ơi. Nó mới cướp, nó mới cướp nó mới cướp ai không nè. Chỗ cái ly đúng không? Cái ly nè, chỗ ly. Anh thấy rồi. Bắn nhau quá trời. Anh vô em coi nãy giờ. Anh mới thấy mà, nãy anh thấy. Dừng đây làm gì anh? Ủa đâu phải chỗ này. Chỗ anh chấm mà. Chỗ bán iron á. Chỗ anh chấm mà. Chỗ màu vàng á. Đó, lên xíu nữa. Lên vô, đi vô xíu nữa. Đi vô có trà bên trái em á em. Qua trái. Quẹo trái. Quẹo trái đi thẳng vô luôn, thẳng luôn. Quẹo trái. Cái thêm thấy mấy cái dòng màu vàng không? Vô, để xe vô trong luôn. Dừng lại. Cũng sai người đây mà. Chúng lấy siêu xa đã chạy nhanh rồi. Đua với anh Phao là tiền thao bán vàng mà mình chưa về luyện. Anh đang bán iron rồi, chuẩn bị qua vàng. Tiền anh. F7 rồi phải. Đứng ở dưới mà. Uầy, xe đẹp thế. Nhìn anh ấy rưỡi. Rồi, đi tới cái chấm của anh nha mày. Rồi, xích beo. Có chân đụng người không? Đi tới chấm của anh, thì mình đi bắn vàng. Vừa ra đi rưỡi cay quá. Chết cha bể cái bánh rồi. Ngàn rưỡi. Mày chắc quá tốc độ 10.500. Anh còn đang bị âm tiền 2.000 nè mày. Hai cút này về tôi đưa. Đau quá. Đang nghe. Kiếm xe khác mày ơi, bể bánh rồi. Hết luôn kìa. Bể bánh rồi, kiếm xe khác đi. Chị ơi cho em mượn cái xe đi. Nó không share. Đi anh ơi. Không có xe hả? Ok đi. Anh bấm bu chưa? Anh bấm bu chưa? Anh lock chưa? Rồi anh ạ. Đi. Xe chiến dữ. Mustang luôn. Mà hư xa. Ui, cái gì vậy mày? Là góc nhìn thứ nhất anh ạ. Cao bắn vào xong về chơi nay mình đi chung luôn nhá. Làm lái C4 rồi đi chung luôn. Để cho khỏi hư. Có ai đổi nghề chưa? Chưa em đi trả ấy xong em đổi. Khỏi đổi rồi, để em chạy C4 rồi chạy không hư rồi, yên tâm. Ôi mình chơi cái này biết chừng nào mới mua được cái nhà ta, nhà tới 10 mấy triệu luôn. Cái nhà 10 mấy triệu lận. Ở đây cướp là chục vụ nè. Cướp mình phải cướp giờ băng kia. Ngân hàng là bình thường. Cướp gia băng một lần cướp là được nhiêu? Mấy trăm. Mấy trăm hả? Người được mấy trăm, người được mấy chục, là tổng cộng là mấy trăm ngàn.
100-200 gì đó. Có mấy ngân hàng lớn á, trời ơi, tiền không có tiền luôn. Ok, Mà dễ giờ chơi. Năm giờ cảnh phải sát, chắc chắn 5 cảnh sát là phải có 3 cảnh sát pro chuyên nghiệp. Nó vô nó bắn rụng hết. rụng não hết. Đi bán couple Ôi cái. ông chưa chở tôi đi. Hiếu chưa chở đi rửa ấy mà. Ồ được rồi. Để cho ông quay mất ha. Chưa chở đi rửa đá mà. Thôi bây giờ ông đi làm sự xa luôn là vừa. Đi sửa xe luôn đi, thôi bỏ luôn đi. Ông bỏ nghe là bỏ đi làm sự xa đi. Đi qua nhà chơi, đi qua Tới chơi chưa? Tụi em tới chơi chưa? Đi Đi qua chơi đi. Tụi em đang qua. Ok. Để dục mấy cái này luôn. Dục làm gì? Dục giữ đi, lát đưa lại chứ. À Giữ. đúng rồi, quên. Anh Khao đợi em xíu rồi ông đi qua bắt cái đồng cái thằng chạy ngược. Đi anh đi bán hết đi rồi tính tiếp. Anh còn cái nữa, anh còn bán cái couple nữa, couple nữa. Anh chưa bán couple luôn hả? Em chưa bán couple. Chưa. Nãy anh quên. Giờ mới bán xong vàng với bạc à? Vàng với iron. Trước nó gần. Quên mất tiêu. Giờ phải chạy ngược lại chỗ đó. Sao tôi hết xăng rồi á? Khổ ghê không à? Hình như để coi có xăng không. Có xăng chứ, chậm lại tới đó là đủ. Kịp còn một bàn chắc chạy kịp. Ra chạy được 200 á. Ui, lộn được. Trả 200 km hả? Lao động 35 tháng hả? Lẹ lắm. Nãy anh 7 tháng mà chừng có 2-3 phút là hết. Dạ. Em hôm qua em làm hơn 10 phút đấy. Vậy hả? Của anh 7 tháng có 2 phút. Em bị bắt mấy lần. Đi buông mình à? 2 lần em xin được, 1 lần thì không. Xuống không à? Đi buôn cần bị bắt. Một lần em lừa nó bị nó lừa đi cướp ngân hàng. Ghê. Xuống không à? Xuống đổ xăng không à? Được coi. Đi đâu rồi? Em xin đi để nhờ mua đồ ăn đưa em đi cướp ngân hàng. Tức là phó. Ngày nãy sáng đây nãy Hiếu với Khao cũng đi cướp ngân hàng đó. Đi cướp nhà băng á, cướp tiền rượu á. Wow, hấp dẫn. Nhật ơi. Nhật anh ấy đấy rồi. Tí nó quay lại rồi. Giờ nay mình ra gara xe màu xanh ở giữa thành phố anh biết không? Ra chỗ đó để em ra chị đi. Tới chơi đi, gặp nhà chơi đi. Ok. Được rồi. Phải đi gửi tiền thôi. Anh Khao làm sao đổi được tóc anh Khao? Em bấm dấu gạch chéo ở chữ register là đổi được hết rồi. Cái chữ này nè. Lát đi. Đăng lên xe rồi ngồi đổi. Ủa, sao nó không cho anh bán nữa? Hết rồi. Server tới giờ lát rồi đó. Wow, server bên kia chơi đúng mượt luôn. Pin lúc nào cũng FPS lúc nào cũng 150 hết. Pin cao. Ra server này đã. Được rồi. Xuống xe Nhật ơi. Sao vậy? Bán hết chưa? Đâu video bán. Đó em bấm cái chữ đó đó. Mày xong giữ gạch chéo rồi bấm chữ đó. Rồi đi. Là nó sẽ cho em đổi lại nhân vật. Gặp em chơi. Nghe. Vâng, tí em đổi xong. Xin bèo nha, xin bèo. Con Nhật nó quậy à. Đúng rồi đó, chữ đó, đúng rồi đó.
Mà nó cho em làm 3 lần thôi nha, em hơn 3 lần nó không cho làm nữa đó. Đâu rồi? À, tôi cũng xa luôn. Qua gara xanh đi à, gara xanh đó. Gara xanh trung tâm thành phố. Qua đó em lấy xe rồi, này mình đi luôn. Ngay trung tâm đúng không? Bên phải chứ y đúng không? Cơ khí phải không? Cơ khí phải không? Cơ khí đúng rồi, đúng rồi. Cơ khí hả? Bấm lúc nào sửa xe? Ra đây bấm F6. À đúng rồi, ngay bên bên trái chứ bên phải chứ y đúng không em? Dạ đúng rồi anh. Rồi sửa xe đi. Đứng sát vô xe. Không. What's up? Xe này sắp banh rồi. Bây giờ mình người vô sản rồi, mình đi mình phải cướp xe thôi. Đây. Đeo đây. Từ từ đang tới. Ôi. Đúng rồi. Rồi xuống rồi tôi lái. Tôi làm thợ mỏ mà. Nhật. Thợ mỏ đây mà, thợ mỏ giàu lắm. Rồi Nhật á. Đi xe bóng mà. Đây buồn con sao Audi này qua là con nào ta? Tiger L. Xin mọi người, đổ xăng đấy. Ok bây giờ lên cho em bán vàng. Ừ, thế đấy, tụi anh xong rồi cứ thoải mái. Bán vàng xong cái anh em mình lên rửa tiếp. Ừ. Bán vàng xong anh em mỗi người đưa cho Nhật là 2k. Để xe Nhật ơi. Nhật đưa đồ của em đây, mấy cái đồ còn lại của em đây. Mấy cái cục đá, cục gì của em đâu. Cái chập rồi đưa. Còn đá Em chỉ còn đá không? em chỉ có đá mà chứ em không có chưa có rửa nữa, đá chưa có rửa nữa. Ship bell nha. Đã tắt dây an toàn. Có ai đói không? Có ai đói bụng không? Em khát nước anh ơi. Nước anh không còn, nước anh còn đúng một chai à, đưa em cho em. Chập đây mua. Còn nước nào luôn? Còn 3 nước nào? Oh my god. Thằng này chạy xe ghê quá. Ăn cho no bụng, đi làm việc cho nó dễ. Chạy xe nhanh quen rồi, thấy đường Anh Hiếu Cali quên à nãy. Đúng rồi. Nghe giọng mà biết rồi. Anh ở chỗ nào Đà Nẵng? Ở Hải Châu. Ui, Hải Châu luôn á. Ở lên tâm luôn. Bắt dog kìa. Để lên nè. Nó cầm súng rồi. What's up man? Em ở Châu Văn Liêm này. Ở đâu cơ? Châu Văn Liêm anh. Châu Văn Liêm à? Châu Văn Liêm là ở Thanh Khê à? Hay là ở Sau lưng sàn Phương Đông ấy. biết rồi. Thanh Khê chỗ biết Sàn rồi. cũ anh nhá. Sàn cũ Phương Đông mà, cái chỗ tụi ông cái gì đó.
Sử dụng xe đi người đẹp ơi. What's up man? Địch bạn cầm súng cho mình kìa. Hãy thầu man, cầm súng hãy thầu man. Thằng này kia không xử sai à? Không xử sai sao đưa tiền đây? À sao cảnh sát nó bắt á. Ấn nhầm thôi làm gì là căng. Anh Khao ơi, Xử sai anh Nhật ơi. anh Khao qua xe, anh Khao qua xe ơi. Ê xử sai, alo. Bị gì ra xém được rồi. Bấm chữ B thoát ra. Không, đâu có thắt dây an toàn đâu. Ai cũng ra được hết mà chú. Bị lát hay gì rồi. Bị lát rồi. Mở ra bấm ra đây. Không được, bấm méo không được. Hết trù. À tên này hút thuốc trong xe địch mẹ. Bực thiệt luôn á địch mẹ. Ôi là mua địch mà hút thuốc trong xe kìa. rồi đâu vậy? Có tết luôn. À thuê thằng từ xa đi chứ anh em mình tốn thời gian quá anh Khao à. Làm sao Ủa? để Bấm số 1 bấm chữ X để cancel. Bấm chữ X để cancel cái animation của nó. Rồi là bấm F1 lên tắt. bấm méo không được luôn. Mất tiêu luôn rồi. Sao không thấy nó trong xe đâu? Để chọn biểu cảm khác coi. Điều tôi lưu ý không nhận ra luôn á. Chơi đi chơi. Giờ hết chết rồi còn vậy anh em nữa đúng không? Mất thời gian luôn nha. Bị mất tiêu trong xe luôn rồi, không thấy người nữa. Reload lại đi, thoát cái vô lại đi. Ừ. Bị lag rồi. Có cứu thương tới cứu người kìa. NPC. Liên hồn đấm, liên hồn đá. Chết luôn rồi. Chết luôn rồi, nằm rồi. Là sẽ có thương cho nè. Vậy kìa. Có xe mình cướp được, có xe mình không cho cướp ha Ngộ ha. Kiểu như mở cửa được. 5%. Kiểu như mở cửa được nhưng mà không ấy. Dạ. 5% thôi hả? Ít vậy? Sửa xe anh ơi. Ở chết mẹ dính đây luôn rồi. Xa đây bà ơi. Ủa quá nghệ quậy. À. Anh Khao. Ủa có message. Lên xe ngầu, lên xe ngầu đây. Lên xe ngầu sao mới sửa được. Tự nhiên làm sao mà tắt được mấy cái này. Đừng múa luôn đây đi em à. Đi Khao à. Cho mày đừng có múa luôn đi. Có một tin nhắn nè. Kể mấy thằng cái sự sai đó. Đừng sửa cho nó. Ừ. Đi á. Nó lắc cái tự nhiên nó đi ra luôn à. Được mà bị lát luôn à. Bị lắc à. Anh Khao tuổi chưa lớn mà tóc. Rồi thắt xe rồi. Làm đục bể kiến luôn à. Hết chạy được luôn hả? Ui sửa xe kiểu gì đây? Sửa sai rồi thì hư sai luôn vậy rồi. Ra sửa lại coi. Ra. Em bị quỷ tiền nữa. Mà Thuê xe. nhầm rồi. Em nói anh đâu thuê nhầm là sửa sai rồi. Địt mẹ cái xe. Đi mà xe tu 30.000 á, đừng phá. Đi Khao à. Rút chìa khóa cho Ủa? Rồi Ủa, rồi xe đúng nào rồi. có xe khác nữa hả? Mới ăn cắp xong nè, em lái đi. Mới ăn cắp xong. Má. Xe chở Cơ đẹp động vô. nó bắt chết của chết. Nhớ. Nhật ra cho người Hiếu lái.
mua chiếc xe cho đẹp vô chạy không có được. Ông Audi nữa chứ. đã hư xa tôi luôn rồi. Ừ. Chứ bắt đây là may rồi. Gửi tiền cho Nhật kìa. Gửi cho nó 2.000 rồi, cho nó khỏi khóc đi. Gửi tiền mà để trả nợ. Nè, Để để vô nhà băng trả nợ mà. Thôi chậm được trả sao? Định mà sao chậm được ta? Rồi thấy không? Lỗi server đó nơi. Wow. không chạy được đâu. Ủa anh mới chạy được mà. The fuck. Không được. Lỗi server rồi. Xe cứu nè, xe cứu nè. Xe cứu nè. Còn ngoại nữa. Để xe cứu mà đi không được nữa thôi, lên xe này mà. Hay quá lên rồi. Vô không được. Lên được rồi đó. Rồi đây. Té chết á. Không lái đá được không ta. đá. Vì sao đó không lái được đâu. Không lái được luôn phải không? Anh ra còn không được nữa mà. Cắt ra vào lại đi anh. Thử thoát vào lại. Thoát ra đi. Về xe đồ nữa, cùng mẹ nữa. Về xe đồ nữa. Ê, lái được nè. Ủa nãy lái được nè. Dạ Hiếu bị lát rồi. Hiếu bị lát rồi. Ok, làm sao bây giờ lên chạy lên rửa luôn, chạy lên rửa Sửa luôn. xe tiếp đi anh. Sửa xe đi. Mà đúng là sửa xe không có chuyên nghiệp gì hết á, Đâm hư xe nát hoài xe luôn. gì kìa. Nhật sửa xe đi Nhật. Sửa xe của Hiếu đi, sửa xe của Hiếu là chắc Hiếu Ok. chạy được á. Sửa xe của Hiếu á. Đừng phải sao đập nó bát cửa vậy. Đồ máy người ta lại gọi là sửa xe. Ê đừng lên xe, đừng lên xe. Tôi mà lên xe tôi lấy chìa khóa đã. Chìa khóa mà rồi, chìa khóa đây rồi. Sao khổ nhờ. Rồi sao? Lên xe đi. Vô. Vào không lái được luôn. Không lái được luôn. Họ đi xe máy đi, máy chở đi mai. Đi luôn đi. Chưa thì em đang vào lại. Ủa chứ mày đang... Ai đang lái vậy? Wow. Đụng chết đi à. Nó bị lắc á. Ông lái được rồi. Ông sửa là ông mới lái được. Đúng rồi, xe của ông sửa là ông lái luôn đi. Thì sao tự nhiên xe sửa là lái được, lái ai? Tại vì ông sửa là ông lái chìa khóa luôn rồi, tôi lái không được, ông lái đi. Cây vậy? Lên bấm chữ U coi. Bị lỗi á, ông sửa là ông lái luôn. Lái luôn đi ạ. Mai để cho chật lái luôn. Mày lái được không? Không Lại anh, không đi, anh. mất thời gian quá. Rồi lên. Đi đâu? Sorry mày. Đi chỗ chậm Giờ đi xuống dưới để thay đồ đi. Xuống dưới cho Hiếu thay đồ cái. Không cần đâu, anh lên rửa luôn anh, lên rửa luôn. Em rửa được hả? Anh rửa luôn, anh rửa xong bảy cốc son vứt ra trên. À. Rửa 7 cốc trăm rất cho mày. Rồi đem về chỗ rửa đồ, rồi thay đồ luôn. Mà xe này khó lái vậy ta? Xe Audi mà 7 mấy, 8 mấy á. Lái xe mới cho lát à. Ủa Lát. rồi mình mới mua về á, chơi là không bao giờ lát luôn. Không bị lái. Em lách như thế nào là lách như thế nấy luôn. Không bao giờ đụng tường luôn. Ôi. Bạn xuống cái sự kìa. Thằng này. Thôi bỏ kệ nó đi kệ. Nhật á, đúng Nhật, người chơi mực cất rồi. Hả? Bé cao, server đã Chơi đó hả? Không. Server kia, server anh ấy đang test á. Chạy xe đảo. Vô chơi được 10 phút chạy 10 chiếc xe. Cái tụi sửa xe này cướp xe không được ta? Xe không cướp được. Nghề sửa xe này cướp. Không có mở khóa, admin nó xóa rồi. Không có bẻ khóa được. Dở ha. Phải có cái chức năng đó chứ. Quên đụng báo quên xích beo nữa chứ. Oh shit. Quên sao lại liều. Nó lái xe đó. Đúng rồi, lại chữ tông lại chữ đó mà không chết ta. Chữ nó cháy thêm cái lên này mà đi chứ không phải ha.
Đi luôn, bỏ luôn, mới đưa tiền cho nó ngàn. Mới được tiền lại kêu thằng Mùi kia lên cứu là nó lại tiền tiếp với chứ. rồi xa hư rồi, bốc khóa rồi. Gặp vô sửa xa đấy nhá. Sao server này máu hư xe chạy? xuống xa cho nè, Xuống. xuống xa cho nó sửa xa nè, xuống xa. Nó bị lắc. Tôi quỳ. Để hãy bán, để hãy cái đợt này hiếu sửa xa cho. Chậm đến Khao đưa đá đưa cho ấy. Má sửa xe chu đít kia. Đây đưa anh luôn đi, lát anh đi rửa luôn, khỏi phải đưa. Mày Rồi lên mực rồi. lên. Lái được không? Được. Lái đưa kìa. Chạy đưa kìa. Lắc á. Có người lắc người không? Em như hôm qua anh bị lắc anh lên xe không được. Ủa sao có 42 đá à? Muốn 2 đá rồi, muốn 2 đá giờ bỏ rửa rồi thêm 7 cái nữa rồi về. Nè, đang có 50 đá nè. À lấy không? Rồi bây giờ anh Khao xuống, anh Khao ấy đi. Nè đá Đá xuống nè, sao? để quăng đá xuống nè. Ai lập nha. Đừng qua, ông giữ đi, còn nhiều lắm. Dữ lắm. Còn nhiều lắm á. Bây giờ không có ai cùng thoát hết trơn rồi, có mình Khao chưa thoát thôi, anh Khao rửa đá xong anh Khao dục lại cho mây với lại dục lại cho Nhật rồi. May rửa rồi. Này của em với cô Nhật à. Chưa mà, lại mới bán xong mà chưa rửa đâu. Đâu thấy đâu rửa. Không để cho anh mình Khao rửa thôi, Khao rửa mây cục xong anh Khao vứt lại cho mây hay là cho Nhật lượm, xong rồi Nhật có mây đưa đá cho anh Khao rửa tiếp nữa. Rồi. Rồi tới đây, tới gần trên Khao đi. Tôi không cần đá, tôi chập đi siêu sai cho. Chập động về em đỡ hành nghề đầu mỏ đi. Nhưng Thành vô được cho em. Vô rồi anh. Giờ sao? Rồi. Vô sao? Mẹ vô. Nè đưa nè. Để kiếm cái xe 6 chỗ. Giờ Thành không biết ở đâu. À, em đâu có nghề đào mỏ đâu mà em lụm đá. Cứ lượm đấy. Thì cứ lượm đi. Về cho tôi làm đầu mỏ. Được rồi. Có rồi. Có 7 cái chứ 7 rồi. Kiểu tạo nhân vật xong ở trong nhà xong đang mới ra ngoài đường á. Giờ đi đâu? Giờ đi về thành phố. Đang Đưa cướp xe giờ chữ Y đi em. Cướp xe giờ chữ Y đi. Bài học đầu tiên là phải vô mới vô phải biết tự cướp xe. Đưa cướp xe đi, kiên nhẫn cướp xe đi rồi giờ chữ Y á, biết chữ Y không? Trung tâm thành phố là chữ Y luôn. trung tâm nhận việc. Thành đang ở đâu? Qua em ta? bị lát đấy. Bấm chữ B phở lên để kiếm bản đồ. Mà xa đã không đi được rồi anh em ạ. Để ra sửa xe nào, xe nát thế. Chữ Dạ, Y, em sửa Thành cho. đâu thấy chữ Y đâu. Chữ Y bự thù lù quá em. Rồi bỏ Dạ Hiếu. Để sửa xe Hiếu. Sửa thành phố anh ạ. Chữ màu tím á. Chữ y á. Ok thấy rồi. Trời xa quá vậy. Giờ bây giờ em mới phải cướp xe. Cúp xe. Hay dừng lại. Mày theo cái gì? Rồi đủ 7 cục rồi. Gì vậy? Big Boss. Đi. À thấy Big Boss nè, thất nghiệp. Ủa Hiếu lấy không? Em lấy. Đi mày ơi. Em làm chữ xe. Giờ làm sao cướp xe ép hả? Ừ ép. Nhưng mà đừng đứng trước đầu xe nha, nó đụng em chết á. Đừng chữ xe. Seatbelt vô Nhật ơi. Kéo xe nó không chịu đâu. Chấm về chữ y lên. Ê, sao sóc cửa sao? À, chỉ có 5% là cướp được thôi. Vậy đâu Hiếu? Về chữ y này, về chữ em đậu nghề cái cho Nhật cũng làm đầu mỏ đi. Chứ không sự xa thì là chết. Nó khó cửa sao mở đây trời. Thì kiếm xe khác em. Em chỉ có 5% tỷ lệ lấy được xe thôi. Đúng rồi. Giờ làm sao có nghề nghiệp đấy. Thì về chứ Y, bởi vậy mấy khi em về chứ Y. Bấm chữ B phở lên. Ok. Để nhận việc Trung tâm thành phố nó có cái chữ Y màu tím rìm đó. Y ngắn á. Chỗ nó chạy luôn kìa. Thế là mình ở gần đến thành đấy. Bữa nó spawn anh tuốt lúa ở trên kia luôn gần cái cổng á.
sao nó mở vậy Rồi đợi cái xe sao nào tới phải nửa tiếng đồng hồ mới tới đó. Nó gần cái còng, nó phải ngồi Ôi, kiếm xe đi cắp xe ầm lum. Bữa nó spawn em ở chỗ nào ngay chỗ mấy chỗ gặp hát đồ nè ba thiệt. Mà cướp xe đâu phải lớn nào cũng có đâu. Hơn mình ngồi mình kiên trì mình cướp men. Ừ con Xa vãi cái tức. bữa cướp xong chạy lên cái chỗ mỏ neo rồi má chạy Ơi. dọc đường má xe hết xăng. Đằng kia nó cũng cướp xe kìa. Đâm lại ta. Không đâu có đâm ai đâu, em đâu có đâm đâu. Ê gì bạn Đi đi, em đâu có đâm ai đâu. Không em bị đâm rồi. Má từ chỗ đó cấp cứu rồi tùm lum luôn, kẹt xe phải cứ thanh niên nó gây ẩu đả đó. Gây bế tắc đường làm mình trong xe một đường. xe sao khó vậy. Bữa anh cướp rồi nửa tiếng đồng hồ mới cướp được á. Bài học đầu Thành tiên kiếm là mấy phải cái tự cướp chiếc xe. thành kiếm mấy cái chiếc cùi á. Mà chứ mà có mấy thằng đàn ông da đen rồi cho nó đập chỗ xe nó, đạp chỗ xe nó cho nó ra quấn lộn với nó. Móc súng nó bắn. Em không cướp được xe đi đường bị chó cắn chết đây này. Sao anh bảo Bác sửa này. xong được. Hồi nãy mình cướp xe máy cài quá bị thằng nó móc súng nó bắn men. Trời ơi, anh đập cửa kính rồi nè, sao vô xe không được? Thì tức là không được, em phải kiếm xe khác. Lại không được. Tùy chiếc tùy chiếc được tùy chiếc không. Nhấn ép là được. 5%. Miễn sao em lên xe mà em nổ máy xe được á thì là em cướp được. Chí. Rồi vô đổi nghề kìa. Bộ đồ nghề đây ấy à, được rồi. Ok để vô đội nghe. Coi chừng mắt đó có đụng chết. Wow. Xem chạy xe ghê với ba. Sếp tông xe em. Sếp ơi. Hello sếp. Sếp lên xe tên lề luôn. Nói gì Sếp. Ai bảo đỗ xe, ai vỉa hè là chỗ đỗ xe à? Ai là xe này, sếp đậu sao thế này không được. Sao đậu sếp đậu xe dưới đường đi sếp. Sếp còn phi xe lên trên này cơ mà. Ok fine, sếp phi xe này. Sếp để xe ngoài đường xe người ta đi. Về đấu cơ khí đi Nhật à. Các bạn thôi. Thằng bắt động nó tìm khác nó phải tìm vào tôi đâu. Nó bị tôi muốn chết hoài, bị cướp ngân hàng bị giết hoài. Đổi nghề đi Nhật, đổi mày mà đào bỏ đi Nhật. Đổi đây là mỏ không? Mở đây hiếu lái suicide sao? Thất nghiệp bán gà lâm tặc. Có đào mỏ đâu tiêu ta. Ok Sao anh ơi? Rồi ok. Ui, hôm qua ai bị bắt nặng không? Ôi rồi ôi, nó cho tôi đi lao động 7 tháng. Ủa sao nó rồi tháng? Anh Tôi 20 tháng thôi, đi Vinh. tôi đi tù 10 năm rồi. Ôi. Đi giờ xong giờ lên xe Nhật ơi. Anh ơi. Rồi. Không, nó đang nói chuyện trong game Thành. Đi thay đồ cho anh Nhật thay đồ luôn đi. Chỗ thay đồ đi cho nó chạy Ừ. thay đồ nè. Anh chấm cho. Anh chấm nha. Giờ không biết Rồi, chạy đi. ra chữ Y sao luôn. Đường gồng ghê. Em phải lấy xe em đi thôi, nó xa lắm. Nó spawn hình. Ai còn xăng không? Nhìn Anh sao còn rồi? nè, dừng lại đi anh còn nè. Anh giấu vào đấy ra. Đổ xăng cái đây. Không biết mình đổ được không ta? Xuống xe mới đổ được mà. May xuống em ơi. Để thử đổ được không? Một người đổ thôi. Ủa, nó ghi là tăng, nó kêu là xăng full mà. Lên xe bấm A nè. Lên xe xuống xe bấm A. Anh Thành Lên xe xuống đi hàng. vào đến đây. What's up man? Hello. Sao mày lên xe chi vậy em? Mua nhiêu vậy bạn? Được Hello? mà. Ok, thằng biết đường đi rồi. Ok. Không được em ơi. Nó ghi là không đủ cash. Bị lỗi cái quần què gì nữa rồi. Alo được không? Không được em. Đi lên xe mua cái xăng đổ. Không được em ơi, nó ghi là lỗi cash gì á. Đâm nó cướp xe em. Ơi trên mẹ nó tông anh kìa. Đừng. Ôi. Fuck man, what the fuck bro? Sao tông người vậy? Biết chạy xe không bạn? What's up man? Xin lỗi không? Này. Coi chừng nó quay phim á. Đừng có quanh công phim không? Nó đang quay phim á. Ra, nó là chi Mình phí đâu quá. nó tông mình mà. Không, mình giết nó quay phim nó tố mình cái mình bị ấy á. Bị phạt á.
Hiểu không? Hiểu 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 hiểu. Nó bỏ lên cái Discord phải không? Nó bỏ đến cỏ nó là mình giết nó, không có lý do gì Đem nữa. súng bắn chết lại đó. Thế hôm Còn qua cái em sai đi cướp ngân hàng em phải cứu không? Nghĩ là ai vậy? Nó lại đi theo nữa kìa. Xuống xe Nhật ơi, xuống xe Nhật ơi. Nhật ơi, xuống xe. Shit. Ủa sao hành cho chiếc Y rồi nè, không thấy. Mày xuống xe mày ơi. Không sao, ở dưới không sao, còn trước á. Em xuống em chạy sang qua. Ông kia xuống chạy rồi hả? Bốc- Phải kêu qua chạy đó. Bóc đầu đi, bóc đầu luôn đi. Giờ làm gì ta? What the fuck, nó lại bóc đầu tiếp kìa. Lâm tặc hạ cơ khí hay khai thác Đi mỏ nè, sao ta? đi nè. Khai thác mỏ. Giờ bấm sao? Ồ, Vô trung tâm chứ Y nó có cái vòng tròn á, em vô em đổi nghề. rồi. Ê, kiếm xe buýt đi cho được đông người nha. Giờ cái dòng màu vàng là cái gì? Dòng màu vàng đứng vô em bấm đứng- chữ E là nó có nghề cho Thành làm á. Thấy không? Thấy mấy cái nghề không? Ok. Giờ là chứ Y hả? Dòng màu vàng hả? Ừ, đúng rồi. Bây giờ có thằng bác sĩ là khoảnh luôn nhỉ? À quên nữa, trả bill rồi má, để nó đòi hoài. Nó kêu Quay. Rick Lần cái bài đây. ở bắt mình là sao? Xong rồi, hết thiếu nợ rồi. Anh ơi, Hoa Vinh hát bài đi anh ơi. Cái thằng nó theo mình nữa, man, what the fuck, cái thằng này. Hoa Vinh này chụp hình kìa, chụp Ủa hình. bà của anh đâu? Chắc trong này nè. Nhật ơi, lên xe Nhật ơi. Lên nè, ok. Hello chào. Sao? Chào, cho tôi vô chơi. Lên xe thiếu qua thiếu cái xe. Sao, Nghi? Làm sao tôi chơi đây tối nay, làm sao tôi chơi đây? Ông chơi server test hả? Chứ ông đang chơi cái gì? Tôi đang chơi server ổn định. Server ổn định family. Rồi ổn định thì tôi xuống chơi thì tôi trọng chứ chơi ông chơi tôi test làm gì? Vậy thì ông phải để tôi cưa cái ông phải vô cái group này nè, để tôi đưa cho. Group đó là Ủa cái gì mọi mới người được? ơi, Hả? mọi người ơi. Cái group đó là cái gì mới được? Thì để tôi đưa cho ông coi. Discord này. Là cái hôm Sao qua cái- ông xem đó hả? Cái Discord hôm qua tôi đâu có đưa Discord, hôm qua tôi đưa cái file để ông download về thôi. Ông download cái file đó về chưa? Đâu rồi? Rồi chờ xíu tôi đưa cái group này, ông vô ông PM nó, ông nói nó đồ này, xong rồi ông đưa cái profile của Steam. Là nó duyệt cho ông để ông vô Dòng cái server. vàng này, dòng gì vậy? Thằng Thành đâu? Em ở trong cái nhà chữ Y nè. Ok, cái gì vậy? Ôi, hello bác sĩ nha. Chút xíu vô tôi Ui, lúc này nhầm server rồi. Em đâu thấy em đâu Thành. Em vô server 1 hay 2 vậy? Server gì đây? Beatbox server 1. Hay chị Beatbox không? Không, Chứ thấy tên gì? có thấy em đâu mà thấy tên gì? Hồi sao nó kêu Nhật Thái? Thấy gì? Nhật thấy anh Thành Giờ hả? làm sao đó? Giờ Đâu có làm thấy sao? đâu. Từ từ Thành tìm. Em ra ngoài đường coi, em ra ngoài đường đi, em ra ngoài cửa đi. Hồi nãy có thấy hàng VGG 555 gì không? Không có thấy ai, em ra ngoài cửa đi. Ê, nhầm server rồi anh. Ok, lên rồi. Đi. Em ra ngoài cửa đứng chờ đi. Còn nếu không thấy Ở là em xe vô này lộn hả? server rồi đó. Tụi em là sẽ toàn server 1. Để em ra coi thử. Ôi, xe lái không được rồi ông ơi. Bấm chu. Để tôi gửi cho Nghi nè. Ok gửi. Nghi đâu đó game chơi hả? Đau hôm qua rồi quá gì? Má đau nửa ngày quá gì? Đó, gửi rồi đó. Đi làm cầm máy đao thôi. Tôi đau nửa ngày á. Tìm nha, nóc nhà nhá. Nóc nhà. Để tôi ăn Wingstop. Tụi đủ mới 3-4 team luôn chứ một team gì. Nóc luôn, không lo. Nóc là sống hết. Ui, bỏ mẹ nó xuống trước mình. Đi. Bù bướm rồi. Tao chạy luôn. Thành đâu? Ồ lộn. Thành đâu? Đứa em đừng em. Nè anh Thành Sao chạy nè. nhanh quá vậy?
Để ship chạy nhanh rồi vô trong đi, vô trong đổi nghề chưa? Alo alo, có nghe Có xe nào đi được 5 người không ta? Không. Ủa? Gì đó không? Hello gì đó Sao ông nói gì đó? em làm nhiệm vụ alo sao? alo Đang nghe nói gì vậy? alo alo, có nghe không? Bí bò là ai vậy? Không, Thử mic không biết đó lần nào á. Em vô em đổi nghề chưa? Đổi gì? Em để khai thác mỏ. Rồi. Rồi thôi đứng chờ đi, chờ người Ê, tới trước. bây giờ để mình lại chở mình lại lấy chiếc Ducati của mình đi rồi đi Ê đừng đánh nó. Hiếu chở anh Khao, May với Thành, còn mình chạy chiếc Nó lỡ kia. tay ông ơi, nó lỡ tay ông ơi. Chạy nó lại lỡ chỗ tay. màu cam á Hiếu. Ủa làm sao nghe được tiếng trong đó vậy? Em chỉnh cái mic lại. Rồi may cướp xe luôn kìa may. Ủa sao em không nghe tiếng thằng đó nói? Em phải chỉnh mic lại. Em vô cái voice á, em chỉnh cái mic lại. Em tăng cái mic lên mới nghe Đợi được. xíu để lấy xe nè. Hiếu học sửa xe mà phải không? Ok. Cho mượn xe cái mày. Ủa bị gì luôn rồi? Ồ bị lag rồi. Ok. Rồi đi trước đi. Trời má 1.000 đô hả? Mắc vậy? Thành đâu rồi? Thành ơi. Ừ. Sao rồi, em đâu rồi? Em đang chạy đua. Thấy À em Hiếu tới rồi nè. Trả xe cho nó đi, nó báo cảnh sát bây giờ. không? Ok. alo. Đem trả. Nó mắc tù á. Làm sao để múa? Hiếu ơi, em 10 mét rồi Hiếu ơi. Lên xe Đi, lên xe mọi người ơi. tới chỗ thay đồ nha. Mày ơi lên xe mày ơi. Thắt bấm B, thắt dây an toàn vô Thành. B bỏ. Bê bò. Ok. Ủa sao em không sát vậy? Bê bò bê phở. B bỏ. Ok rồi. Bấm một cái thôi tại nó bị delay á, em sao em nhìn bên tay trái á, nó có hiện chữ đã thắt dây an toàn hay là tháo dây an toàn á. Em nhìn vô hẳn vô cái tính ô tô. Nhìn cái ô tô. Á, xe này đâu có thật, xe này đâu có thật tới vậy đâu. Má xe này chạy được có 160 à. Ôi rồi. Mọi người thấy Thành tên gì vậy? Biết bó hỏi hay tên gì? Ông Thành chưa? Nhật này chắc nó chơi nước thi, cho nước thi nè. Má tông vô cái ống nước chứ. Mọi người vô nhặt đồ đây. Hiếu đứng này hút cái thuốc ra. Nhìn thấy là thành trương anh á. Ồ. X server ổn định này là cái IP nó là mấy ta? Ê như là cái thằng hồi nãy là bạn Hiếu phải không? Ừ. Để kêu nó qua cứu. Chết nữa hả? Chết là niềm vui của nó mà. Tông vô cái ống nước, má chạy mô tô nguy hiểm Giờ vậy vô chứ. đây sao? Vô đổi đi, đổi áo đi. Bấm chạy xong bấm nút lên 2 lần. Thấy cái đổi áo giống anh không? Đừng Khi nào lên xe anh tải, đừng lên xe thấy tải, cho đừng lên em xe đừng tải. có màu vàng là được. Lên lại đi, Thành chưa có đổi áo giống anh nè. Vô bấm đây hả? lên trên luôn rồi bấm che, bấm enter. Chữ E enter. Rồi. Vô ra xe cùng Hiếu nè.
Tình hình kia đi xe tái là được bạn nào đi xe ô tô đi chú. Ông đi từ Ba từ là- thôi, ông đi có lượng quá, ông đi từ từ thôi. Bo cua á, má bo vô nguyên cái cột luôn. Mình sai mọi người ơi. Ông Ủa, đi má- từ từ thôi, ông chưa đi Bác- chưa chắc tay, ông đi từ từ thôi. Cái server mình là IP nó là gì ta? IP của nó là ok, đợi xíu em kiếm em đưa cho. Anh đang kiếm Đợi rồi. tí. Bác sĩ đéo lại cứu luôn. Từ Bây giờ đi qua đây rửa đá đúng không? IP của nó là đâu? Ôi, Nè, Rồi, đi rửa đá nè. cảm ơn nha. Mình đã bán mình rửa đá rồi, mình phải Cảm ấy ơn chứ, nhau. mình xong mình rửa đá xong rồi. Ok, bây giờ chắc này bắt đồng đúng không? Hả? Không có tiền mua xe. Không có tiền mua xe. Chết cha rồi, nay mày đi vô cái đường À, nào cảm, tăm cảm tối ơn vậy anh ta? nha. 3 lần rồi đây. Cảm ơn nha. Chỗ này là luyện anh ơi, chỗ này là luyện phải bán, chỗ này là luyện đá rồi. Anh luyện chưa? Chỗ mới rửa đá xong rồi đúng không? Ok, giờ vô luyện đây. Ủa gì đi lấy đá lẹ vậy? Nãy đưa em rửa đá ở đó, em vô chỗ này thôi là em đi ấy thôi. Tới chỗ nào? Tới chỗ Luyện Cái đá. chỗ kế bên chỗ thay đồ á, bên phải chỗ thay đồ á. Cái gì mà rót chi này mà thấy không hiện là thấy không thấy được. Nè, đưa cho anh Thành vô rửa đi. Đâu? Chờ xíu. Mà đưa Á. cho thành ba đá rồi nữa. đàn đó kêu đó. Rồi. Đưa rồi đó. Sao lắm? Giờ em đi vô trong, vô đây. Chạy thẳng tới luôn, thấy cái dòng màu vàng đẳng không? Rồi, mấy Vô đó bấm E. Rồi đứng yên chỗ đứng đó. Chỗ nào đây? Chỗ Gần chỗ chỗ rock smelting á hả? Rock smelling á. Ok. Rồi qua liền. Má chạy đàng hoàng lại, má để không á kêu cứu nữa. Đi từ từ thôi, đi nhanh quá. Chết Bên phải. Mà nó lại đi cứu nó được tiền mà. Nhưng mà Nó vòi thêm hiểu không? Nó thích nó vòi thêm rồi nó không cứu vậy em sao? em được. Em đi vô cái vòng. Rồi. 2.000 mấy không không? 2.500 Bấm E. 250. Enter. 2 người. Enter chi, bấm E thôi. Đợi thôi. Rồi em thấy ở dưới góc em nó có cái stone nó bị mất không? Nó bị trừ 1 hay gì không? Có. Rồi tí nào hết thì thôi. Tí nào hết thì thôi. Xong chưa? Em bấm F2, em bấm F2 nào hết thì thôi. Hết cái Đường vô Watstone là đường được. nào vậy ta? Đường vô đường nào vậy ta? Nhật đáng đâu vậy? Đang vô. Nó kêu Đi từ từ thôi, bạn đi đó đi. Bạn đi nữa thì sai mua cầu nữa, chắc sai đây sửa cho này. you cannot carry Rồi đủ rồi, đi ra. Hello. Hey, what's up man? Anh ấy có công an anh ơi. What's up man? Mà nào? Mang kiểu mang mình làm ăn lương thiện mà sợ gì? Ra đây Thành. Không đến cứu nhà bằng nữa. Nhưng mà trong người em nó có mấy Chưa có súng, không có súng sao cứ. Có cần à? Đưa ra dễ cho này. Ủa anh cấp nhà băng bị bắt xong mới súng à? Bị lướt nó bị tước hết rồi. Lên xe. Alo. Bị tước hết rồi. Đụng vào mình. Xích bao vô Thành. Trăm cái chỗ đầu và đầu bắn đồng. Bắn đồng chi? Rồi vào đây. Bắn đồng ở đâu vậy? Ê bắn couple trước chứ hả? Bắn couple trước. Có bồ đồng. Rồi tới đó đó. Làm sao để biết là mình có gì trong người? F2. F2 hả? Em có cấp gold với iron sao? Giờ đi bán nè. Đi bán. Thì map nó có hiển thị á. Giờ đi tới chỗ nào bán trước vậy? Đi bán couple trước em. Ok. Em xuống dưới hướng 7 giờ. Cái mũi neo á bên trái. cho anh Thành ăn uống không anh chết đấy. Em thấy không Nhật? Hướng 7 giờ bên trái. Em đi ra ngoài bật map lên. 7 giờ. Cấp bờ. Rồi thấy à. Rồi qua đó. Trên này nó có ghi sẵn luôn nè. Cái đó nó ghi sẵn hết mà. Nếu em không biết thì anh đọc vị trí cho em dễ. Không biết rồi. Trời, cái chỗ nó bị bùm bờ. Thành ơi.
Thành có muốn đi mô tô với mình không? Chết Ôi sửa đấy. xe kiểu gì mà xe hư tiếp rồi nè. Tôi Bốc đâu có khói sửa nè. đâu. Tôi đâu có sửa Ui, đâu. sao lá sửa nãy? Cho buổi trưa cái tặng tụi mà chạy xe ẩu. Trời Ui, ơi bộ. nổ không ta, nổ không ta? Không nổi rồi. Đợi vậy đợi đó nghe, đợi đó qua đây sửa xe giùm luôn được. Rồi Thành bấm E nha. Từ từ, rồi bấm E đi Thành. Ủa, mỗi giây Khỏi bay xuống, ngồi lên xe cũng được, khỏi bay xuống. Nào xuống xe đi, hít sữa lại xe được. Xuống xe đi. em nhấn E. Ôi tự mình cán mình luôn. Cái chuyện chết á. Chuyện nào nó bán hết thì thôi, hết cấp bờ thì thôi. Em thấy tiền em nó tăng lên không? Ừ. À. Ôi, cái điệp mẹ cái thằng này. Nhưng mà Mày em đừng xe có mất để hồn tiền trong người nhiều nha. Em chết là không ai cứu là em mất hết á. Vậy em để đâu? Em phải vô ai nhờ bằng á. Đi bắn vàng xong bỏ vô hết trong hàng luôn. Vô ATM á em bỏ vô. Bỏ vô mình nè, mình giữ giùm cho. Thằng kia đang Mình thiếu giữ. nợ, bỏ vô Thằng kia nó đang hết tiền á. Nó đang bị âm 2.000 á. Giờ còn vàng với bạc sao? Thì rác đi tiếp. Bạn bạn đi bán nữa. Từ từ. Đi. Đi Xong cũng hết bạn rồi. chơi thằng kia luôn kìa. Sửa xe giùm luôn sửa xe. Hiếu ơi, sửa xe giùm luôn Hiếu ơi. Rồi. Má xe má bốc khói má kiểu như má xông hơi luôn á em. Tên đi vô xe mở ra không có gì quá không mở máy được. Ngồi nha. Rồi xong rồi đó. Đi. Ban ngày em chả thấy công an mấy nhà ban đêm công an. Ủa sao anh chưa sửa được đâu? Sao nó chưa sửa được? Mà nãy có thằng mà hãy xem đi. Bị lag á. Mày ngu. Sửa sao Sửa sao ông ơi, ơi. Sửa xe không không? Nè, sửa xe không? Nó không thèm, nó không thèm. Ôi. Chạy xe đẹp mà keo thế. Bể bánh xe kìa ông ơi. Nói bằng nào, lúc nào vậy nhỉ? Chữ N. Sao Hành không nghe tiếng trong game? Ok. Em phải chỉnh cái mic lại, em phải chỉnh cái trong game lại. Anh Khao chạy đâu mà? Khao chạy đi. Đâu Thành chạy mà nó biết đường đâu, em Thành ra đi Thành. Em đâu Dạ, lái mình- hả? Em đang Giờ lái. mình đi đâu? Giờ mình đi đâu đây? Đi bắn sắt, đi bắn sắt. Đi bắn xác em. Xác phải không? Iron phải không? Iron. Rồi. Chấm lên Khao. Ừ chạy đi. Để em coi thử chỉnh tiếng trong game sao. Bấm vô, setting lên. Audio sao bài nữa? Online á. Bấm vô phần online á. Online hay online? Online. Rồi để chỉnh Nó có cho cái phần, setting, voice chat. Setting bấm vô audio xong bấm vô GTA online. GTA online. Turn on everything on. Không, thân on rồi, giờ bấm vô voice chat á, bấm vô voice chat, setting voice chat rồi tăng cái volume lên. Em đâu thấy voice chat đâu. Bấm setting voice chat đi ra ngoài luôn, cái chữ setting rồi bấm voice chat. Rồi em hơi phải à. Rồi thấy mấy cái gì không? Cái voice chat volume, mấy cái dòng quế quần què đó, em tăng lên hết luôn, em tăng nó lên cho cái màu xanh đậm nó hiện lên, em tăng nó lên. Ok. Ui. Gì thế? Tại sao ghê thế? Đi từ thôi tôi đóm rồi. Được chưa? Từ từ mà chạy sau lưng mà. Ừ. Em chạy trước em. Em tăng nhiều quá chừng nó ồn nha, nó lớn lắm á. Tăng vừa phải thôi. Ok. Trái xăng rồi đổ xăng nữa. Anh có bình xăng nè, mà nãy sao đổ không được quá. Chân ra mọi người xuống mua đồ ăn, đồ uống gì, thức uống gì nha. Không phải chỗ này không có đồ ăn thức uống. Chỗ này có đổ xăng thôi. Hai người ngồi sau cứ ngồi sau thôi, còn hai người ngồi trước đi ngồi trước thôi. Trước xuống. Rồi sao nữa? Không cứ ngồi lần sau. Ngồi đó đi, ngồi chờ thời đi. Trong này có ăn nữa hả? Em không ăn em chết đói á. Ăn vuông. Làm sao biết ăn hay không? À, Em thấy cái đĩa với cái muỗng không? Em thấy à. Cái đó mà Chí Dục Ngà mua xe điện chạy cho đỡ tốn tiền sao? cái đó mà điện đó mà tuột cái là mình chết á, chết đói á. Để anh đưa cho đồ ăn cho. Cái này thế giới cũng học quá ha. Ăn uống ha. Có ỉa đái đâu, thật cái gì? Có ỉa đái nữa.
Để anh đưa cho em, mà nó đói thì ăn. Còn nước anh hết rồi, anh không còn nước nữa. Bắt đầu khó game này hả anh Khang? Phải Chơi hả? dưới thời gian chứ là khoái, dưới thời gian. Speed limit họ để speed limit để chạy cho nó mà cái nó ấy cái chạy bằng mấy cái chạm mà tích chụp hình là nó bao nhiêu vậy Hiếu? 1.500. Không ý nó là nó quy định là chạy bao nhiêu á. Rồi Thành bấm E Thành. Khỏi phải xuống xe em. Dưới nhiêu? dưới 100 là ok nhất. Ok thôi 70 đi. Mình làm gì chú, chạy đi mẹ thế nào mà trên bản đồ mà cái chấm đỏ kia chú mới đi chậm lại thôi. Không sợ má chạy nhanh anh Tông chết sao ba. Cứ chạy thôi, cứ chạy từ từ. Tên đi sợ chết. Chú bà bất liêu thì chuyện gì. Nguyên đêm làm gì chỉ nhấp nhả thôi. Nguyên đêm chết 3 lần rồi. Má thằng bác sĩ nó nản luôn, nó kêu để nó kêu đưa đồ cho người khác sao anh Khao? Đưa đồ cho người khác, em bấm F2, em sắp chữ gif không? Em thấy chữ gif không? Trên cái dòng đầu tiên là có số lượng, em bấm số lượng như trước, xong rồi em kéo cái đồ em muốn cho, em bỏ vô chữ gif. Rồi nó hiện cái tên người mình cho. Rồi em chọn. Rồi giờ mình đi đâu tiếp đây? Anh đưa thử đồ này. Đi bán vàng nha. Đi bán vàng phải không? Mày đưa cho Thành một điếu rồi thôi mày. Đưa cho Thành một điếu đi, Thành ơi. Anh em mình làm một điếu luôn chứ. Ok. Để đưa một điếu hả? Nhận bị ấy hết rồi. Đi uống vàng lên đây mà vô uống vàng hút. Ok giờ bán vàng hút không? Em bán ấy chưa Nhật? Hả? Em bán Iron chưa? Em bán rồi, em tới nãy giờ mà. Mấy đứa mày. Đùa cho em còn đâu. Hãy giờ anh em mình đi hái à? Hái xong rồi có bị không ta? Có cảnh sát không ta? Cảnh sát rồi có mà. Cảnh sát luôn á. Chơi luôn sợ gì? Có cảnh sát chìm của mình đâu vậy? Không, rất chìm mình không chơi chơi bài. Cảnh sát chìm đang test bên kia rồi. Làm sao giấu được cần nếu mình tạo cần sao mình giấu thì sao? Đâu giấu được em? Ông chỉ có cắt không túi thôi chứ giấu đi đâu được rồi. Dục ra hên xui. Ra mắt không? Rồi vô bán đi em. Vô cái cửa màu vàng á, rồi em bấm chữ E, ngay chỗ mày đứng á em bấm chữ E. Đừng vô sâu quá. Đây là chỗ bán diamond luôn rồi. Diamond chụp được bắn xong. Nói đây mình mới nhớ hồi chiều anh có một cục diamond bị chết mất luôn rồi. 400 đô á anh. Đúng rồi, hồi chiều chết cái bấm về mất luôn cục diamond luôn. Quên. Không có gì, giữ đi. Rồi Rồi bỏ tiền vô sao? Rồi. Bỏ tiền đây. Anh em bỏ tiền đây nè. Bấm vô E xong bấm cái số tiền mà muốn deposit vô. Nhấn E đâu được đâu em. Cái chỗ mày á, chỗ mày đang đứng á. Em đứng ấy. Đâu phải cây nào cũng được đâu em. Gì mà thấy vết thật. Thôi mọi người 500, mọi người 5 xị. Rồi cho tiền anh sửa xe. Mỗi người nhiêu 5 xị hả? 5 xị. Rồi anh sửa xe rồi. Rồi nha. Nào ok, một em. Một người. Đấy. Rồi cao nha, ok nhá. Ông kia mới chưa đâu, dẫn sau đi. Cho dán sau đi, Sửa chiếc xe lại cho quy vẹn coi. Ok. Rồi đi tiếp. Mà. Bị chạy. Cái này nó lái ghê quá, anh không dám ngồi xe nó mẹ. Hồi nãy Chết. Hồi nãy bác sĩ là hồi cứu 3 lần ra lấy xe ô tô mà chạy được đi ô tô nữa. Ủa mà nó cứu người nó cũng được tiền mà, sao nó vòi tiền chứ ta? Anh nó giàu quá rồi, nó lười. Cho nó cứu nhiều quá, giàu quá rồi, cứu gì nữa. Vậy là bác sĩ dễ mua nhà hơn hả? Giàu lắm anh, giàu lắm. Giờ Ủa xe vẫn Ừ. chạy nè. Hãy chạy rồi, bị lát đấy. Bên tôi chấm móc rồi. Bây giờ đi đào nha. Anh đi đào, mình còn đá mà anh. Mình còn nhiều đá mà. Hết rồi. Trong kia biết ông đi tắm đi đào đi. Đi đào đi, hết. Còn nhiều đá mà cho ông kia đá đi, mình đi rửa thôi. Anh còn 18 cục à. 18 cục đủ rồi. Còn 50 cục đá nè, còn 50 cục đá nè. Rồi dừng lại chuyển đi, dừng lại chuyển đồ đi. Đâu. Ngay ngã tư nè. Đâu rồi.
mất dấu rồi. ngã tư lớn. Em chấm đâu được, em đâu thấy đường nữa. Đâu có hiện cái đó rồi nè. Giờ đi rửa phải không? Hiện mấy- Ôi, Dạ rửa đá bên trái. Rồi tới chỗ rửa đi Nhật ơi là đưa. lại tay vô cửa, ok. Wash. Bên trái em. Hướng 10 giờ bên trái. 11 giờ. 11 giờ. Diamond Cell là Đó. Nó 10 giờ. Bên trái em, bên trái em. 12 giờ. Tầm 11 12 giờ bên trái. Có cái xe màu vàng bên trái á, góc trên cùng đâu còn chiếc nào đâu, trên góc trên chỉ có 2 cái thôi. Gần cái chỗ đi hái ăn sâm á. Hái ra muốn á. Em có đây nè. Rồi sao giờ chuyện góc nhìn rồi. Ủa sao không thấy ta? Bấm chưa về bên trái em. Em thấy 2 cái dấu đỏ không? Cái dấu đỏ gần cái sông nhìn xuống. Rock Washington đó. Đồ lái xe kinh ha. Lạng ra kìa. Lạng Ừ. phanh Tới tới Rock Washington đó phải không? Ừ. Ok, ok. Lái xe Ủa, chắc xa là thế. sao mới thuê chứ sao mình thuê được. lạng một phát nữa coi. Đủ mát thật chó NPC nó tông mình. Con mẹ đó. Đó lạng này nè. Không này gần quá, không được, này không được. Thì thắt dây an toàn chưa vậy? Tôi chết chưa? Rồi suối, nó chưa cột dây an toàn mà cứ suối lạng lát là văng ngoài đường chết mất hết tiền á. Hồi nãy mình bị tông. Nhật có chết đây 2 lần nè, chỗ này nó 2 lần chết. Mọi người đợi mình lên nha. Đang lên đấy. Đang vô rửa đây. Ủa tới lẹ vậy, mọi người tới lẹ vậy? Tới nãy giờ rồi. Đi cài tiền mà, xuống xe mọi người á. Hội đấm chết chó luôn rồi. Em thấy chó Bỏ nào dây cắn chết đâu. thắt dây an toàn hèn gì ra không được. Tháo dây an toàn rồi mới xuống xe được nhá. Có gì cho hành kia không? Ui mấy bạn ơi, cái này đổi xong rồi ra đâu nữa mấy bạn? Đổi xong phải không? Đổi xong hả? Ông xuống chỗ cuối bản đồ bên phải á, có xe màu vàng kế cái xe màu vàng có cái súng á. Ông kia ở đây tôi đưa đá cho mà rửa này. Chưa có đá. Hết xăng rồi. Ủa hết. Cái bên phải nha, cái bên phải nha. Ok cái bên phải, ok cảm ơn. Ok. Xích lại gần đây tha ông ơi. 500 bạn ơi. Rồi ok rồi ông rửa đi, ông bấm ai em rửa đá đi. Chạy ra ngoài cái vòng lại, chạy vô lại bấm ai rửa đá. Thành ơi. Ủa sao Hiếu nãy đưa cho anh mớ rồi giờ còn nữa hả em? Nhiều dữ rồi. Đưa cho anh. Đá. Đưa gì? Đá à? Là em đưa cho Thành mà. Không, lúc trước nữa em đưa cho 50 cục nè, đây còn 50 đá nè, đợi đi qua tới giờ nè. Em còn 20 cục nè. anh còn có 10 cái không? Anh còn có 9. Đủ 7 chưa? Đủ 7 rồi, đủ 7 rồi. Ok, đủ 7 rồi, đủ rồi. Ai còn xăng đâu Sao rửa không được, không nổi nữa. 7 cái thôi em. Tham quá vậy. Đi ra 7 cái đi ra không mất đá. 7 cái xong 7 cái rồi đi ra liền. May xuống mày. Ê mình đụng con bò mình có chết không ta? Cháy ông xì định mà em sợ. Ê, đừng có đánh nhau. Chết á. Em đâu? Ủa nhấn E sao? Đừng có bấm. Nhấn E mà. Không bấm R đó, bấm R làm bơm đó. Bấm R là bơm họ đó, đừng bấm R. Đừng bấm đi cũng mà đạp xe luôn kìa vãi luôn. Đi mà thấy một thằng phá lên đó, bạn nghi quá. Phá xe đi rồi chập được phạt ngàn nhá. Rồi xong rồi em ơi. Từ từ đợi mình chứ. Hello. Ủa làm sao rồi tôi thấy đó vậy mày? Này là bơm máu Anh bắn vừa là chết. đấm em còn gì? Em bấm F3. Không, mày bơm máu hồi nãy em đưa băng gạch cho mày. Đây này mày, có thằng kia đi sau đây. Thằng kia nó phá game lắm. Phá Đây. gì? Xong rồi nè. Đi trước đây, đi hết đắt. Lên xe. Lên xe. Lên xe đổ xăng rồi nè, đi lấy xăng nữa. Anh mới đổ mà. Ấy là đi lấy xăng, chập đi lấy xăng đổ. Anh Ủa, Kha. lâu thôi. Anh Kha. Ôi ai quýnh chết chó vậy? Hai thanh niên nãy á. Để Thành. Ủa sao tắt sao? Chấm anh ơi. Chụp phải. Chụp phải hoặc chữ X để cancel nút escape á. Chấm về lượng đá nữa. Rồi, đi. Đấm lên đi cái trong đó súng. Được rồi. Mất máu rồi. Thì phải chịu chứ sao, lên xe. Bớt làm Làm đó. sao bơm máu? Thì cái bi tá em xin băng gạt với lại medkit nữa thì được. Tụi nó
toàn bán không mà tụi nó không xin không cho rồi để họ cái Dạ mình đi tới meo tiền phải không? Đúng rồi. rồi thì đúng là về chỗ gần cái chỗ ra thay đồ á. Ship bell nha, ship bell nha. Bên phải chỗ thay đồ mình á. Ủa mà máu mình đâu vậy? Cái màu xanh xanh bên trái em xanh á. á, mà xanh xanh á. Xanh biển hả? Hay- Xanh lá cây á, green á. Còn xanh cây, Ủa con Bên- Ủa còn xanh dương nó là giáp. Cái màu blue là giáp. Còn màu green nó là máu em á. Anh còn nửa cây à. em còn nửa cây. Ủa đấm phát đó mà còn nửa cây luôn hả? Ừ. Còn đấm rờ thì trường nói máu thôi. Không, bấm chuột mà. Chuột bấm 2 cái liên tiếp luôn. Bụp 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 bụp. Đâm Phá double. Nhiều khi sao phá nhiều vậy? khi headshot, nhiều khi headshot á. Sorry Em sorry có sorry. mất máu nhiều luôn. Xa hơn đoạn này mà xuống xa xử xa rồi. Dễ hư quá ha. Đụng nhà nó nó hư. hư liền. Chắc đụng trúng ở bên hông à. Xuống em à, xuống không à. Bấm ép xuống Thành ơi. Tôi xem súng được. Bi. Tháo B để Thành tháo xích beo ra. Ê sẵn sửa vô chiếc xe này luôn đi. Sai bị gì? Dắt vô lê thì phải đứng đường sửa chết chú. Ác không? Ác không? Mày đưa đây, đưa mặt mày đây. Không sai sao mà hư đó. Mày Được phải ghê. Giúp sai. Mày ác không? Xuống xe. Xuống xe. Ác không? Đấm không được phát nào. Không cao rồi đi phải Ác lại. không? Ê Cao bóc đầu đi Cao, bóc đầu đi Cao. Bắt đầu. Dấu cách để bốc đầu anh, dấu cách. Lấy xe nó bị sao không? Ủa lấy xe nó được kìa. Lấy được nhưng mà cảnh sát nó bắt được, nó bắn chết luôn á. Chắc không Bó không được, xe đạp này bó không được. Bấm control ơi, bấm control ơi. Không được, xe đạp là không được, anh đàm rồi. Dấu cách á, đài dấu cách á. Đang đè nè. Dấu cách là tăng tốc độ. Xong thả ra là bay lên trời. Ê tính ra đi Không chiếc được. đó đỡ tốn xăng á nha. Ê mọi người sắm chiếc hay đi. là mọi người đi mua xe đạp đi đào mỏ ha. Rồi xe đạp phải chạy có 40 cây à. Thì kệ Rồi ok, được rồi. Rồi đi. Tao đi về mua xe đạp ha. Về mua xe đạp, mua cho mọi người một chiếc xe đạp để đào mỏ ha. Trời đạp tới sáng mai luôn. 40 cái số giờ. Ơi. Cái gì vậy? Đang đổ xăng mà. Đi đã, đổ xăng sao? Đi. Ủa? Cảnh sát là kìa, đi nhanh lên, cảnh sát lên kìa. Ủa sao anh trốn được? Bộ đầu sao rồi? Ủa? Hello. Sub server rồi. Sub server rồi. Server xong Connecting interrupt kìa. Rồi anh em ơi, chuẩn bị cút bộ hết rồi đó. Update gì vậy ta? Chạy đường nhiêu chạy đi nha, chạy đường nhiêu chạy đi. Nó đẩy lùi một chút à. Gì vậy? Ừ. Vẫn đỡ hơn là Nó sẽ đẩy mình cái chỗ mà rửa đá. Ui làm gì đây anh? Mọi người đang ở đâu vậy? Bị đít rồi. Bị đít rồi, chờ xíu. Sub server đợi xíu. ao đi vô lại. Ao phải không? Ao vô lại. Ao sao không mấy chữ ao luôn. Escape. Bấm escape, xong bấm game, xong disconnect. Game. Ý bữa nữa server của nick mà xong là chắc cũng đã lắm anh. Rồi bên kia Cho đỡ chút. 16 GB là 16 GB mà mua của cái dạng mà bản quyền luôn á, server riêng luôn á. Ừ. Không đụng ai hết. Mua hết nhiêu? Nói chung là mới khởi đầu vô thì 100 đồng một tháng rồi đó, mà chưa add gì hết á. Ui ghê. 100 đâu nhiêu đâu nhở. 100 đồng. 100 đồng tháng nhưng mà chưa cái đó là mình chỉ mới mua server rồi, chưa cài cái này, chưa cài phone với lại chưa cài mấy chức năng riêng nữa. Là tốn công phải cài hả? Tốn. What the fuck, tiếng game bị gì ghê ta? Lộ tiếng game. Cái này kìa. Được rồi. Nói chung mà đóng mà bên kia là gần 20 người rồi. 10 đồng là chơi vô tư. Tháng 5 đồng đâu bao nhiêu đâu. Đúng rồi. Ủa? Thành bị đơ nữa rồi. Vừa vào đã gần chết. Đừng có đứng trước mặt, đừng có đứng trước đặt xe mà cướp xe, đứng bên hông đó, đạp cửa.
Ôi sao máu xanh này này thật hả? Hello mày. Ủa, mọi người đâu rồi? Từ từ đang connect lại. Cái đục mé. Nói tiếng nhạc ồn quá. Có cách nào giảm tiếng nhạc không ta? Có anh bấm vô audio. Đường ấy, đừng có lao ra. Không, tiếng nhạc lúc mà mình vô á, mình login cái game á. Đó là anh tắt ở ngoài, anh tắt cái volume của anh đó. Tắt cái volume riêng của Tại anh. vì nó nhạc nó bị bản quyền á. Ủa ghi không, nhạc không bản quyền mà. Anh đừng mà đánh mai ghê, đừng đánh đó. Chạy rồi đó. Mọi người đang ở chỗ cũ không? Đúng rồi. Đang tới, đang log game chưa vô được. Xuống xe mà đi kìa. Ê, đừng quánh tôi. Thiệt tình. Đùng mầm đấm tôi gần chết luôn rồi nè. Ông để tôi cướp cho. Có xe nè. Mà. Chưa vô được nha, đang log game. Đi xe đạp nha. Mọi người đi xe đạp về thành phố nha. Anh ơi, sao em đạp không đi? W. Ông kia bị nó kéo kìa. W được không? Không Em được đạp. Rồi nghe gần hết cái bản nhạc mà chưa vô game được. Anh chưa vô được, anh bị gì rồi? Anh chưa vô được, anh phải thoát ra đã. Bị gì vậy? Chưa có vô được. Buồn về vô nãy giờ chưa được. Chưa vô được. Chưa vô được. Rồi, vô được rồi. Vô được rồi. Anh em bà con đâu? Ok, thôi để anh kiếm xe, để anh kiếm xe. Anh có xe nè. Anh đang quay lại chỗ cũ, mấy đứa bị rớt cái mạng á.
Ý mình reset là mình full máu luôn men. Anh tới gần cái chỗ mà nãy mình chế đồ á. Anh nghe chỗ rất đồ nè, gần ấy mới đi qua tụi Hovin á. Nè. Bây giờ thay đồ mới được. Để anh bấm bản đồ cho. Cái thằng này. Chết hả? Chết bấm G. Chết bấm G. Bấm G là chat lên trên kênh chat, bấm chữ T chat lên kêu cấp cứu tới kêu cứu hộ tới cứu. Chữ T, bấm chữ T. Bấm chữ T, bấm chữ T chat nó kêu nó tới cứu. Đã bấm chữ G chưa? Rồi chờ nó tới thôi. Sao nãy Nhật chở không chịu đi? Rất cái đó đẹp đấy. Không. Ừ. Vesper là bạn của con Hiếu á, bạn Hiếu á. Em nói bạn của Hiếu Kali à, không bị lấy tiền nữa. Boy Cute kìa. Fuck. Thanh niên mù đường. Thanh niên mù đường. Em cản đường nó làm chi? Hiếu có quay lại đây không hay sao? Ok. Ừ. Nó đang ngồi nè. Trời, nửa cây máu. Ờ.
Em chụp cái map đưa lại cho Nhật nó tím cho dễ. Nó đi từ nãy giờ luôn á, nó đi từ chỗ đó tới giờ luôn. Ê cũng có lý á, mà đạp xa quá à. Có nói đạp thư giãn được. 40 mai, 40 cây số. Đúng rồi, thay đồ màu hồng. Để có chỗ thay đồ. Phải thay đồ mới được. Em biết chỗ thay đồ không? Không, em biết chỗ thay đồ không mới là quan trọng. Cái chỗ màu tím là không biết đúng hết đâu nha. Cái hướng 6 giờ kéo xuống dưới cái hình cây súng màu đỏ. Em thấy cây súng màu đỏ không? Rồi đó, kéo bên cây súng màu đỏ là có xe tải màu vàng, kéo bên nó luôn là chỗ thay đồ. Đi xe nó đó em xe thằng nãy nó mới tới đó em. Hida đó không? Đồ bay bằng Steam Lab á. Trả bằng bay bo. Úi đồ địt con mẹ. Man. Sợ Nghi không có Play Duo. Nghi ông có account của Play Duo không? Có tiền trong đó không? Tôi nghĩ chắc bây giờ thì không á. Nếu mà có Play Duo hồi đầu nay nó 15.000. 15.000 thôi hả? Ủa 15.000 đâu tới 5 đô. Thì bây giờ nếu ông không có Play Duo thì ông đầu nay nó 5 đô. Còn thôi đầu nay cái kia 15.000. Ồ có 15.000. Ơi 15.000 tôi có đủ tiền à. Thì kiếm thử coi có đủ không thì liên hệ Hida. Có 15.000 thôi hả? Liên hệ Hida, ông BM Hida trước, ông hỏi nó là Play Duo 15.000 đúng không? Coi nó trả lời không? Đúng thì ông đầu này nó. Ok để... Ông có group đó không? Ông có cái group nó không? Thì hồi nãy ông mới send phải không? Đó vô đó. Nhưng mà nó không trả lời liền đâu nha. Nó từ nhiều khi giờ này nó chưa thức á, nó chưa thức thì đi đâu á. Chạy. Đi má này nó bị điên rồi men ơi. Shipper ơi. Em bắn đi với em sắp chết rồi. Shipper cảm ơn Shipper nha. Shipper cảm ơn nha. Thank you Shipper nha. Cảm ơn bro. Nói đẹp mày. Đập mép trên em phụ sinh rồi anh. Cây bơm máu cho. Hình đang ở cái xe tải màu Cứu vàng em với. phải không? Em đang còn sống mà em cứu à. Sẽ rồi chết luôn giờ. Đập đó. Đi. Thành đâu vậy? Thành đang ở chỗ xe tải màu vàng á. Đi bằng thằng kia. Ủa, Thành tới hả? Thành thấy tụi mình không? Bây giờ Xe tải à. bây giờ đi đâu ta? Luyện đá đúng không? Kế bên luôn. Đúng rồi. Ủa chết mẹ sao anh hết đi chỉnh được rồi. Ủa, không đợi Thành hả? Rồi, anh chỉnh được rồi đó. Thành tới chưa? Chưa. Thành tới chưa? Trời, em ở đây nè, em chụp hình gửi cho. Ủa, Sao em nói em tới rồi? lộn chỗ nha. Mình hồi nãy giờ đâu thấy Thành đâu. Tới nhầm. Uầy. Thành nè, bây giờ chỉ gì cho Thành nó dễ nhớ, dễ biết nè, bấm chữ phi lên phải không? Bấm vô cái map.
Ui, có thấy Hiếu ơi. Miner Locker không? Thành có thấy cái Miner Locker không? Locker room á. Thấy rồi, thấy rồi. Bấm double click vô đó rồi bấm chuột. Em vô đụng vô xe cái chỗ đó bình là ga, nó tự em chạy đụng vô tới bình à. ga, Xuống đi em chửi cho. em đụng vô cái bình tăng á. Đi luôn bác. Xe. Giờ phải tìm xe. Chán thiệt á. Sao thấy trên cái group nó có cái phần hướng dẫn đi đồ này đó, ông coi em đọc thử coi. Ở đâu đâu, hướng dẫn đồ này đâu. Vô cái phần vô cái phần đầu tiên á, đăng ký whitelist á. À, nó ghi nè, play duo nè. Này nghe, đường này, qua đây, qua đây. Ồ, 50k rồi ông ơi, 50.000 nữa. Đây, tôi thêm đồ nhá. 50.000 lượng. Vậy mà không may nói tôi 15.000. Ủa mày đồ này tới 50.000 lượng mà em sao em nói 15.000 mày? 50.000, đâu đây 50.000 mà. 50 mà anh. Em mới nói 15.000. Ai bảo anh Ôi. nghe nhầm ý. Cái đầu má mấy thằng. Trời ơi, Nhật đúng lái xe dở luôn á. Má tụi nó tông Nhật mà. Nói gì vậy Thành? Chết nữa hả? Hai anh kia chết nữa hả? Không có, tụi nó tông em mà em một thằng xe tải, thằng kia nó phóng lực vượt đèn đỏ, em chạy đèn xanh mà. Thành Ủa, nó cứu. giờ chết luôn rồi. Cứu được hả Hiếu? Giờ xuống sao? Ê, Tông bây giờ tông cho nó Gì sáng vậy ra, ba? đúng đang vô đây nè, chạy đi ông trọng, vô ông trọng. Ủa, có lên nick bậc kìa. thang. Phải không? Tìm nhân phẩm lần nick đúng không? Không phải, anh phải. chat lương thiện, anh chat thân thiện. Anh nhận chat thân thiện là nó. Chết mẹ rồi. Quốc lâu hơn. Rồi á, rồi lên xe lại lên đây. Ai tiền cái bandit giùm Thành đấy. Bandit gì nữa? Bằng đích gì Thành? Bằng đích chỉ có bác sĩ mới có thôi. Chứ giờ là sợ em có máu đây. Thì em phải chịu chứ sao. Siêu nó tự hồi lên nè. Nó reset server thì em đầy máu lại thôi. Ê, sát anh răng rồi nè. Cái đó cứu em. Vào luyện đi anh. Ủa nó không cứu hả? Dẫn Ủa Thành nè đi tôi mua nói đây nước. nè. Ủa sao nó không cứu à? Thành không có nước hả? Ừ. Để coi mình còn mấy lon. Đây bác sĩ kìa, bác sĩ kìa. Đây là trường hợp đầu tiên bác sĩ không thể cứu được. Trên xe ăn không được hả? Được mà. Rồi, cứu được rồi. Hay lắm. Thì Ủa, chết mà. em chết luôn hả? Em về luôn hả? Em hồi sinh luôn hả? Em về hồi sinh. Sao hành bán chữ U không được? Em dừng sao lại em bấm chữ U chờ xíu nó bị lắc không? Ồ, thank you shipper lần nữa nha. Tại thằng em nó chạy ẩu quá. Là sẽ chạy qua lại nha. Anh xuống xe bèo anh Khảo. Không, nó chạy vô cái bình tăng á, cái bình ga á, nổ luôn xe Xe luôn. bèo phải không? Nó chạy vô cái bình ga á, nó chạy vô bình ga á, nổ luôn xe luôn. Ủa sao U không được ta? Kỳ quá vậy? Làm gì? Ăn hamburger. Hamburger là em bấm F2. Ừ. Sao em bấm số 1? Rồi sao em bỏ cái hamburger quăng vô chữ use là được. Ok, nước đâu? Nước nữa Nhật ơi. Nước em phải đi mua. Mình có một lon nước à? Anh còn không có nước nè. Ok đi. Ủa Nhật đâu rồi? Đây. Thành vô, Thành rửa đá đi Thành. Còn đá không rửa? Đi vô ông trọng đi, hồi nãy được mà. Ok. Alo Khao. Ơi nghe. Làm sao mình coi cái ID của Steam gì ở đâu, làm sao Ông vô ông bấm vô cái hình mà cái hình icon của ông á ở trong Steam á. rồi sao nữa? Sao ông bấm vô profile? Copy cái link web á, rồi gửi Cop- qua thôi à. Nó sẽ hiện cái link cho ông ở trên cùng nhỏ xíu á. Rồi ông copy cái link đó ông gửi qua cho nó. Từ từ nó lại, nó nhanh quá, từ từ. Bấm vô cái hình của mình trên Steam á nha, trên Steam. Mày ơi, Trên Steam cái Mày. mình, ok. Thấy view profile không? Edit profile à? View profile nằm đâu rồi? Từ khoan, máy vô game nè. Từ từ. Máy vừa làm này vừa bắn, tụi nó chửi tôi vậy.
vẫn mất tập trung. Cái xe tải, mấy xe tải này là Đúng rồi, bấm vô view lấy đá, profile. đúng không? Bấm vô river file là ở trên góc ông nó có chữ, nó có một cái đường link nhỏ, nó có cái số kèm, ông copy nguyên cái đống đó luôn. Ủa mọi người, nếu mà mình tới đây mình lấy đá xong mình đi rửa như hồi nãy nữa là vậy là được tiền rồi đúng không? Đi đúng rửa rồi. xong rồi em mới đi bán mới được tiền em. Không, tới đây là đi bán được rồi anh Khao. Alo alo. Nghe em. Một team Anh nha. đang nói chuyện với thằng này. Anh đang đâu á? Anh chạy xe qua phải không? Chỗ xe nổ em. Ừ, Ok. chỗ xe nổ em. Đi Thành ơi. Đâu rồi, đâu rồi. Nhật Đi, nhớ Vừa ai vừa gọi gì em à? Nhật nhớ mua cho anh cái nước nha Nhật, anh hết nước rồi. Ok. Bây giờ mình đi cover trước phải không? Em biết đâu không được. Em biết chỗ em đi trước đi khỏi còn phải đi chung. Em qua cái em qua cái couple cho nó rẻ. Cái trên chú lộn, cho nó gần. Không em đi mua nước gì cho Thành đã. Mua nước đi, nhớ mua cho anh cái, anh hết nước rồi. Ok. Còn đồ ăn thì anh có đồ ăn rồi. Ơi, Mua cho cả team anh ơi. Thành có tiền mà phải không? Thành có Thành có tiền mà. Rồi ok. Giờ mày nói gì mày? Mua cho cả team anh ơi. Ok. Ôi mà nước thì nó để được có 5 lon nước à. Mua thêm một ca. Để mua ti này nọ nữa. Mua trà sữa em, trà sữa nó có vừa máu vừa nước luôn. Vừa lên máu vừa lên nước luôn á. Ok. Mà nó chứa được 15 cái. Chết mẹ quên xe chưa sửa. Đây xin chạy qua sữa này, siêu. Xe này còn bây giờ có sửa được không Siêu anh? gặp ở copper. Xe này đi bụi rồi em ơi, xe này nổ rồi đi bụi rồi. Nổ. Đây Hiếu nè. Bây giờ làm sao mình biết là nhà mình ở đâu? Em làm gì có nhà. Làm gì có nhà. Chứ là sao mọi người lấy Đang xe mọi vui người đang Thành vui ơi, rồi. xuống xe Thành ơi. Lấy xe chạy này, alo. Hỏi nhà xe anh. Được không? Lấy xe Lấy xe. này, lấy xe bự này. Ủa chứ sao mọi người biết mọi người lấy xe ở đâu? Xe của Nó mọi người ở đâu? nó có chỗ mua xe rồi có chỗ bà kênh để đổ xe. Mà sao lấy được ta? Đây. Em hiểu không? Trên bản đồ á, nó có chỗ để mình mua xe, có chỗ để mình rửa xe luôn. Ê, gửi xe. Cái hình nó sao anh? Cái hình màu xanh blue á. Xuống xe Thành. Xuống xe. Em nhìn bên tay phải của em á, nó có nào mà để chữ gara. Ông cho ra chìa khóa nha. Rồi được rồi. Chạy qua couple trước đi, chạy qua trên Khao rồi Khao. Anh đang chỗ nãy xe em nổ á. Đang đầu đường nè. Mày đâu? Đang đầu đường với anh luôn nè. Đủ. Rồi là thiếu 2 trụ nữa xe à? Rồi thiếu một xe à? Vậy em chở May đi, anh kiếm xe cho. Không sao đâu, em chở May đi, Đây xe đây anh. Thành, xe đẹp không? Xe đẹp. Đi mình đi cô gái đi. Lấy xe đi. Em chở May đi, May lên xe Hiếu đi. Giờ May đánh dấu đi nhau. Mua xăng không Thành ơi? Lái xe ẩu thiệt nhỉ. Mua xăng Thành ơi. Đánh dấu vào đâu anh ơi? Đánh dấu cái chỗ couple em. Xăng này bấm chữ E đi. Ê. Ý, nhớ. Rồi mua xăng chưa? Rồi mua nước, chút xíu máu nữa à. Mua nước trong đây nè. Xíu nó hồi lên nè, không sao đâu. Có bộ Đừng. xeo đều không anh? Đúng rồi. Cái cùng ở dưới luôn mà bên trái á. Mua ở đây. Mua gì ăn no nhất? Hamburger. IC phải không? Iced tea là trà sữa đó. Mua được mấy lon vậy? 15. Mà anh là cũng đích rồi, đua xe với em đích. Nó dí lên kìa. Rồi hết tiền rồi. Xe đó tủ gì luôn đó. Đi thôi. Thành mua được với Thành. Rồi. Enter đúng không? Rồi bấm nút xuống có, bấm enter. Rồi đi chạy quá. Đồ ghê cao ghê. Đi Thành ơi. Rồi bấm kèn nữa chứ. Đụng xe phát súng bắn luôn rồi. Bấm chấm qua chữ Iron Sailor. Sao hành cầm bình xăng Cất bình xăng vô, lăn chuột. Bấm tab là tab. Để đổ xăng. Lăn Đổ chuột. xong kêu vào nhá.
Chạy qua chỗ đồ xăng có giỏ luôn nên mua đồ ăn cho. Em khi chạy xe tôi chạy từ từ nhá, hư xe nhá. Đang chạy từ từ, đang chạy từ từ. Hư xe Đây. rồi chứ chạy từ từ gì nữa. Đâu hư đâu, coi có hư đéo đâu. Chậm lên xin 2.000 nhá. Xe này qua đâu? Ủa sao Hành mua nước không được? Kỳ quá vậy. Em bấm mũi tên đi lên. 5 lon nước rồi, mua chỉ được 5 lon nước thôi, chứ mua nhiều quá nó không có cho. Được chưa mày? Quay lại Nhật ơi, Đi quay thôi lại. anh, đi thôi anh. Nè, Em- Nhật có trà sữa nè, Nhật có trà sữa nè, xíu gì cho. Không lâu. Rồi tới Iron nha. Bây giờ em đi qua đồ xăng rồi nè. Em đổ đi. Chỗ cái xăng có cái giỏ để mua đồ ăn cho. Cây xăng có vỏ hả? Cái xăng có giỏ là thứ nhất. À rồi thấy Sao rồi. để tăng cái khối lượng giỏ của mình lên. Không có tăng được. Không tăng được, trong đó. Mặc định em. Gì? Ui. Cái gì vậy? Mặc định. Hiếu vòng phanh Hiếu tông mấy người luôn rồi đó. Sao Hiếu tông bay Thế luôn là rồi. phải biết số phận cho anh Hiếu như nào rồi đấy. Trời đang chạy mà cán bình ga nổ luôn mà em. Xui đi. Em quen chỗ đó có bình xăng rồi, hiểu không? Lâu ngày em đi cái đường đó. Xài nó bự chui vô phát nổ luôn. Quẹt nhẹ cái đã nổ rồi, nãy anh thấy mà. Xài em bén quá nè. Cái miếng sắt nó lòi ra bén quá mà. Rồi. Mày công tiền mày đổ xăng rồi miếu á, Hiếu vô mua đồ ăn cho. Ồ, tới cái màu vàng là mình Đây, mình rửa được. đá với mình lấy đá được hả? Cái xe màu vàng này không dễ mua mọi người. Có chỗ em đọc á, em đọc có chữ em, có chữ em. Thành ơi, mình cho Thành 5 trà sữa rồi đó, bật F2 lên đi. Ok. Rồi hết đá chưa? Hết copper chưa vậy? Hả? Ok. Rồi. Bán hết đá chưa? Bán hết rồi phải không? Giờ mình đi qua Iron phải không? Đi. Bán Iron đi em. Xe ăn cắp mà mình phải đổ xăng thấy không? Phương tiện lưu thông. Đi sửa xe xong cái đi bán ai rồi. Thế mua đồ ăn rồi nhá. Nhập có bao nhiêu trong tài khoản mua rồi đồ ăn nhỉ? không? Hả? Có bao nhiêu trong tài khoản rồi? Đợi xíu em sửa xe xong cái mua đồ ăn. 7.800. Em cần gì? Nhập mua nhiêu? Em cần gì anh mua luôn. Không, xe này của ấy mà, Ok. xe này của Hiếu mà. Hiếu Xe báo này- cảnh sát đi Hiếu. Hả? Báo cảnh sát đi. Cảnh sát làm cái gì? Nó ăn cắp xe. Mất xe. Cho mượn mà cho thuê mà chập lên không trả 2.000 với cảnh sát sao? Lên xe anh khao đồ ăn Có này cho sao có này? vụ cho thuê nữa hả? Anh có đồ ăn rồi cho anh nước thôi, anh lấy nước thôi. Anh có đồ ăn rồi. Ok. Cho anh 3 nước nha. 6 được. Zip. Rồi, ok. Thank you em. Anh hết nước rồi. Tiền mẹ ơi. Qua Iron nha, mày chấm cho Hiếu chạy mày. Ghê không Thành, ghê không? Má tay lái giờ má lên cao rồi mày. Rồi hết xe lên xe được. What the fuck, nãy quên bấm Đến chu. ngoài đời á, mấy cái xe này mà đổ đèn dưới nó, cái đèn mà bị bỏ Con mẹ nó làm tốn tiền đổ xăng cho nó nữa. Đi kiếm xe khác. Hiếu, cái xe của Hiếu bị nát rồi đó. Để chậm đi sửa cho. mình có thợ sửa xe mà. Được mà. Đạp sai cái. Từ thắng qua rồi nè. Cảnh sát. Ôi chết mẹ cảnh sát. Xe lên cái mạng đó. Cứ có xe trong đó thôi mình. Được lắm mấy cái xe này nè, tôi lấy được không? 5% á, đưa mở thử. Đấy. Trời ơi, số mình hả? Cái xe là bông cái chỗ cái xăng này nó hay vậy đó. Hồi chứ chẳng lẽ đi rửa đá gì không hả? Đi cướp nhà ban đế. Em có súng không mà mới cướp? Mà. Giờ làm sao có súng? Em không có tiền mua súng được chứ. 10.000 là giàu lắm luôn á, 10.000 là đúng giàu, 9.500 là đúng giàu luôn rồi đó. Server khác rửa có 5.000 thôi. Tại vì server đây admin nó thoải mái, nó cho mình buông dầu được nhiêu ta? Không biết, chưa làm thử mấy cái nghề nó mệt lắm. Mọi người tới Iron chưa vậy? Đang tới. Tới này. Xuống Thành ơi, xuống xe Thành ơi. Xuống xe cho người ta sửa xe luôn.
Xe đẹp chứ, trời má điêu khắc gì còn bút gì nữa Thành rồi nó bạn tôi lăn chuột để cất bình xăng vô. Lần Đừng có chuột. tưới xăng đốt xe tôi luôn nhá. Có không? Ôi giời ơi anh Cao. Nghệ thuật là đấy chứ đâu. Alo Cao. Giờ Ơi nghe. À, là em chết mất luôn cụm cương luôn rồi, không mẹ đó. tôi chỉ thấy chữ edit profile thôi à, chứ tôi đâu thấy chữ mà view đâu. No anh mẹ nè, Anh bấm vô cái hình. Quét á, lên bằng quét á. Lên Steam Steam bằng đúng quét á. Xong cái vô cái profile của ông á, xong cái ông copy cái link profile lại, xong gửi cho họ là được. Đúng lại để Hiếu gửi cho làm mẫu này. anh Nghi, Nói lại, nói đi. anh Nghi bây giờ anh lên cái Steam của anh đúng không? Cái góc ở Ờ. trên góc bên phải ở trên có cái tên anh với cái hình của anh phải không? Anh bấm vô. ok, view Bấm- view my profile. Yeah đúng rồi, copy cái URL á anh. web nè. Cái URL. US á. Cái chỗ nó ghi là cái gì Nguyên một cái dòng link luôn á, có cái số kèm theo á, anh copy nguyên cục đó luôn. HTTP á, rồi tới cái số nó nguyên cái đó gửi cho nó. nó ghi là http rồi stream communicate. Đúng rồi, copy hết cái nguyên cái Rồi. Cái bị lỗi nữa rồi con mẹ. Ông quên lấy chìa khóa à? Anh rút chìa khóa. Ôi sao Thành Không phải, cái túi đồ của anh bị lỗi nữa rồi. Ủa sao mình quýnh cái tự nhiên Ê, nó ủa chạy Hiếu thẳng chưa vô sửa nhập xe luôn. Hiếu? Sửa rồi. Bảo này bình thường đi. Chưa mà. Cái túi đồ anh bị lỗi rồi, nó không hiện lên luôn rồi. Sáng bóng rồi này, bên tôi thấy sáng bóng rồi. Ủa vậy hả? Xuống xe đây. Xuống xe Thành ơi. Ok, bây giờ làm sao tôi kiếm tên cuốn này để tôi donate cho nó đây. Hida lên kiếm nó, cho chỗ sảnh chat đó, hay là cái gì whitelist rồi đó. Kiếm nó. Nè, Vô. khắp Xin qua list server này để Hiếu gửi cho lên trên này. Đây là thấy này, Anh Hida vào cái đăng Xin- ký. BM nó. BM nó là đồ này cho nó. 50.000. Bên thằng Ok, Jin cũng được, ghi đây, ghi đây. Jin 24 á. Ủa nó on rồi kìa, hình như nó đang on hay gì kìa. Thì Đang on á. up server á, nó đang bận up server, còn Jin thì nó rảnh nó quăng lấy được. Đây nè, đó, tôi donate rồi đó. Rồi ngồi chờ thôi. Để giữ cho nó. Ừ. Chụp lại anh gửi nó đi anh. Thôi bị lag rồi, bị lag Anh bị lag rồi, anh bị lag rồi. Mất tiêu cái luôn. Sao Thôi mới kệ đi. mới chưa? Thôi, Tôi thấy mới mới tin luôn rồi đó. không bị lag rồi, không sao đâu, Bị kệ lag lại. Đi luôn. Đi sao? Giờ đi Bắn vàng, Vàng. em cương thôi. Đi mua súng Ông cứ Cương. ngân hàng đi. có một viên kim cương à. Em cương đi bán thì chậm nữa. Đi bắn vàng đấy đi. Kệ. Chưa đủ kệ. tiền mua súng đâu Thành ơi. Bao nhiêu rồi? Súng bao nhiêu? Uzi như 15.000 phải không? Hay là 30 vậy? 30.000 mua giấy phép rồi 30.000. Giấy phép nữa. Giấy phép 20.000 nữa. Không có giấy phép đâu, cho đồ. Giấy phép 20. Ê, bây giờ Mình mình sống chụp 10.000 hình rồi, chi cho 30 nó ngàn. vậy? Mình chụp hình cái mà Má cái thằng mua donate tù à. này. Fuck man. Chụp cái đồ này xong gửi cho nó, nói là mình đã đồ này rồi, chờ nó duyệt thôi. Hoặc là không anh nhắn tin cho nó bảo tên là được. Đúng rồi. Hay là gửi trên Tên Discord chỉ á, một nét là được. gửi cái ID qua Discord cho nó là nó biết à. Rượu đi, nó không có bụng đâu. Thành Anh ơi, nhớ bảo tên gì donate nhá. xuống xe, đổ xăng. Má nó không cho anh connect server luôn mới ghê chứ. Đổ sao? Gai, đang đổ. Muốn đổ thì em cầm cái bình xăng lên, xong em lại gần xe bấm E. Ok, thì donate cho nó rồi đó. Có tiền mua ngân hàng luôn nhá. 50.000 nha. Rồi Đi Thành ơi. Đi. Thầy theo nhờ sao nhờ? Cái xe rồi. Ok. Thành bấm P á, lên thấy cái Go á. Thôi hành đi Cái theo gò- nhờ. Đi. Nhật lấy ẩu. Xe này chạy nhanh quá men. Trời ơi Thành, Nhật vậy? á, Nhật lạng dễ quá. bán ghê quá. Hành lái nhanh hơn Nhật hết chưa? Nhật đi kiểu Ờ. chậm quá. Thì Thành lấy ẩu quá. What the hell? Từ từ Nhật, lại đường từ từ. Bị fail ấy. Bấm chữ P. Rồi hành thấy Nhật rồi. Đi. Rồi đây. Vô ngân hàng hả? What the fuck? Ủa vậy? Ủa? Tại sao vậy chú vô bán vàng đi.
Ôi ông ơi, ông làm gì ông ơi? Con mẹ nó không cho mình connect server nó mới cay. Bị lag rồi, anh thoát ra em. Bị lỗi game đi rồi. Bán vàng không Đi. được nè. Ơi, Hoài ý, xem chết luôn. Thành bắn cho em không Em được. bán vàng không được em sao luôn. Rồi bị lỗi rồi, bị lỗi rồi. Bị lỗi rồi, connect fail rồi. Chắc nó đang update gì rồi. Đi hát cần mẹ đi, làm luôn đi mà lẩu ngoài chán quá. Vô lại đi anh em đi hát cần rồi. Chính xác có mấy thằng, 3 thằng rồi chơi luôn anh em ơi. Để ấy đã ven. Để ao ra vô lại. Ao ra vô lại là mất ấy. Vô lại không có mặc đồ đâu, không có bán vàng rồi đâu. Lỡ ao ra vô lại à, mẹ. Có hết tiền vô ngàn đây anh em mình đi hát cần nè. Khổ quá, đi hát cần chứ không phải. Bị lag cất không Đi được. hát cần chẳng vui. Cất tiền không được luôn. Thôi anh nhảy chơi gái chút rồi. Chơi gái chút nữa. Fail server luôn rồi. Hết connect được rồi. Biết nó đang update gì á. Ôi xe mới thế. Ôi. Trời. Sao fan không nấu bắn được xỉu quá. Bị lỗi rồi. Đi hát cần đi anh em ơi, đi ngủ mà đi. Đi ngủ luôn chứ còn gì nữa. Bị lỗi rồi, Chơi tiếp luôn. hết chơi được rồi. Dắt xe về gara cho Hiếu á. Alo. Ok, biết rồi. Mà nó đang bị lỗi không biết dắt về đường không nghe. Được, dắt về được. Ok. Dắt về gara trung tâm thành phố cho Hiếu cắt cái xe cái. Mai khỏi tốn tiền đi đậu. Mấy Anh cái có đi về ngàn cá đô. không mày? Là mày không vô được nữa luôn à? Không được anh ạ, em không vô được anh ạ. Sao rồi chập bị đậu rồi, hơi chạy xe về cắt xe thôi bị Chỗ tốn nào đây? tiền. Gara trung tâm thành phố. Gần cái chỗ cam phải không? Đúng rồi. Gần chỗ ấy á. Cái gara màu xanh nó biển á. Mà hai cái là cái nào? Có một cái chứ má. Gần cái Gần chỗ đầu đầu sát. Ok. Ai chơi PUBG không? Mình biến mà. Vậy là mù mắt luôn. Sao vậy? Chơi này riết cho hết bấm bút chi được luôn. Sao vậy? Sấy lên tận nóc nhà Anh luôn. bóng chỉ được tháng lên sao? Dạ hả? Mà bắn vẫn hay anh ạ. Thôi, hành chơi PUBG đây. Ê tụi em có hay chơi chung với tụi thằng Viper X không? Không. Với tụi DMKS. DMKS không bao giờ luôn. Ok. Sao bây giờ đổi các xe program được không? Thì mã dục mã đi. Mà tôi nói tiền tôi lấy lại sao? Đắt game luôn rồi. Giờ vô em Dục xe đi không anh? Không được đâu. Ê, cái file em Bị lỗi rồi không cắt xe program được luôn. Không, Ừ. lấy tiền mà tốn tiền ấy. một cái thường với một cái single player. Ôi. Vô cái bình thường không, đừng vô cái single play. Anh em ráng chơi server đỡ bữa nay server nào có server đây anh em chơi thoải mái luôn, chơi bực tức luôn. Bà con ơi, cho Hành hỏi là ai chơi PUBG không? Không em ơi, anh không có chơi. Bye sao ba mọi người nhá. Bye Hiếu. Ok, bye. Ok, thank you em. Mai gặp. Không ai chơi PUBG luôn hả? Không. Mới anh không chơi, làm biến chơi quá. Mệt quá. Chơi này hồi mệt. Chơi này để mất thời gian quá chừng. Mà này nếu chơi bị hút mà ha. Nhật với anh Sao chơi từ lúc mấy giờ vậy? Anh chơi được 2 tiếng rưỡi rồi. 2 tiếng rưỡi. Ừ. Trời. Anh Khao đã chờ sáng mà. Anh hồi sáng anh chơi thêm chập gần 3 tiếng. Ai đi cướp ngân hàng tiền quá chừng luôn, men tự nhiên cái bị bắn chết. Cảnh sát tiền bận đúng không? Cảnh sát tịch thu hết luôn. Bắt người tù hơn. Hiếu mất quá chừng tiền luôn. Hiếu vừa mất license vừa mất súng.
Mất thêm mớ tiền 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 bạc cho người nữa. Nó đang update cái gì rồi server hết vô được. Ừ. Thôi Thành đi chơi chi đây. Ok, thôi. Chơi chúc quay cáo. Minecraft. Chén. Thành kêu Moon vô lên nghe chơi Thành. Ừ? Moon. Ừ hứ. Sao nhập nói gì? Moon sao? Kêu vô làm vài đường nghe chơi. Thôi, nhức đầu quá. Ốp Nhức đây. đầu à? Bye mọi người. Mày chơi game này có sao đâu mà nhức đầu. Không, Bà- tại hôm qua mình thức khuya quá. Thiếu ngủ Qua gì? chơi đúng rồi. Chơi tới 3 mấy 4 giờ. Rồi thức sớm đi làm rồi. Hôm qua tại không biết nên cố ngồi cho hiểu hết. Em cũng gán ngồi á. Gắng ngồi cho nó làm xong hết ví dụ anh hiểu bớt rồi mai hôm nay tự làm á. Chứ không buồn ngủ. Hôm qua thiệt đúng buồn ngủ luôn mà ngồi gán gồng ngồi làm. Hôm qua cướp được ở gì hôm qua đi buôn cần quá được cảnh. Được anh cảnh ok. Cảnh ok. Bữa nay Cảnh sát ngầm hả? Không là cảnh sát ngầm hả? Chắc chìm. cảnh là Nick phải không? Nick phải không? Nick. Nick vai chờ mở server đó. Nó đang mở server. Nó đang test. Server này chơi không bị lag. Man, nghe nói có viết code đùm đùm la man. Chứ không phải là setup đâu, vô setting là chỉnh đâu. Có gì? Viết code đàng hoàng, viết mã đàng hoàng chứ không. Dạ. Chứ không phải như tạo custom của PUBG đâu. Đồ má ngồi học viết code nữa hả? Ghê quá vậy. Ủa Nhi đang chơi gì vậy? Đang đưa chat. Thôi, bye mọi người nha. Mai gặp. Bao nhiêu? Rối vãi cứt. Để vậy may nó còn lừa mình chứ. Nãy nó donate có 15.000 là vô được. Ai Không, về 50.000. donate 50.000. Em nghe 50.000 mà. Anh nghe nó 15.000. Thì may lừa. 50 chứ 15 hồi nào anh đi khám tai đi. Em nói rõ ràng là 15.000, em mới chạy qua nói Nghi là 15.000. Ai cũng nghe 50 hết đấy. Ừ hứ, em nghe 50. Ok em chơi PUBG đây. Ok. Ủa Nghi đang chơi gì á? Chưa, sáng nãy tôi quên update cái này giờ nó bắt tôi update rồi. Update cái file M hả? Ờ, Phải update file M. Phải bị lâu á. chứ đang chơi gì vậy? Đang chơi Dota. Để vô đi vòng coi có gì không. Đang chơi gì á mày? Em chơi gì cả? Ít, đang đánh độ L thì phải.
Dr. Clinker. My spirit returns to flesh. Dr. Clinker. The Dusk is always ready for a fight. Enchanted, I'm sure. It changes nothing. Mấy anh vẽ lồn. Con grip cho mạnh dữ hả? Enchanted, I'm sure. Tôi chết hai rau đầu luôn gì cũng grip luôn. Grip mạnh dữ mà. Quả đánh chết à? Mới đến chết mới vô lại. Juggernaut stands ready. Ba rau mất 5 điểm được không? Ủa mẹ này. Quá. Không mẹ. Mạnh vậy. This day belongs to Axe! Warrior giờ nó dở quá ha. Warrior giờ yếu quá. Giờ không dám. Eyes up and shields front. I'm resurrected. Touch me. Chơi cái quỷ kia nó ồn ào kinh dị luôn. Nãy ông mà xuống cái room tôi sớm rồi nghe nó ồn như quỷ. Nhất là quỷ Nhật chạy xe chết hoài à. Lại leo xe chạy là có lá hồi có người là nó đang ở chết. Nó chơi gì ta? Bỏ luôn. The Veiled Sisters sent me.
just end up smarting. Juggernaut stands ready. All enemies fall at the whim of my blade. The Veiled Sisters sent me. Sao có như có dự định chơi không? Chơi gì? Game GTA á? Ờ. Nó đang test bên đây nè. Chơi thì nó đỡ delay hơn thôi. Game kia đi. Thì bỏ bớt game. Cái gì? What can we bỏ? Nó lớn lớn nghe không nghe được nghe. Nói này nãy nó mất tay gần xong rồi sao tiện giờ nó chạy ngược lại nữa rồi. Ai biết đâu. The fuck, khi nào mới chơi được? The dusk is always ready for a Tôi đâu biết đâu. Lúc đó tôi chỉ mở cho nó chạy suốt đêm rồi sáng tôi ngủ dậy thấy nó xong rồi thôi. Ủa bây giờ nếu không có cái em file là không chơi được hả? Không chơi được. Không chơi được hả? Không chơi được. Ok vậy. Tại vì nó là cái file để chơi với cái server riêng biệt mà. Hiểu không? Còn bây giờ ông không cần cái đó thì ông chơi GTA 5 bình thường thôi, single player bình thường. Không chơi được những cái cộng đồng như cái này. Wow. Cái này update nó bị gì? Nó đây xong tiện giờ nó chạy ngược lại nữa rồi. Tức là nó mới update thêm cái gì nữa đó. Thì chờ thôi. 1130. Ừ. Tức là cái máy đúng rồi. victory. Rồi mình kia nó nhắn tin hoài à. Tin là sao nhỏ rồi, nhắn tin. No grave for you. Ủa chết cha quên bỏ tướng. Shit. Lâu quá thì đánh Dota đi. Còn thời gian lại nó download. Cái này nó chạy đi, nó chạy xong thôi, ở đâu ngồi chờ làm gì. Time for some roleplay. Chơi này mà thấy ổn ổn chắc tôi không bắn PUBG luôn. Thấy nó chơi cộng đồng nhiều, nó vui. Chơi lớn luôn rồi. Chơi lớn. Trời ơi cũng thua. Đúng mà cái này cái cộng đồng mạng nó cứ giống như là nó hiện mấy cái message lên làm sao mình tắt nó ta? Là cái gì không hiểu. Giống như trong cái Discord nó hay hiện cái message lên, nó giống như người này bấm người kia bấm cái nó hiện lên đó. À ông phải chuột vô cái room đó, ông phải chuột vô cái room đó. Cái kênh của nó sao ông bấm mute server là nó tự mute à. Hiểu tao nói không?
Ok. Miêu thỉnh chat nè. Em nó cái thịt hoài. The mysteries are safe for another day. Time for some roleplay. With bones and spells I come. That was perfect. Head for the quarry. Vừa download vừa bắn vừa đánh Dota nó vô không nổi luôn. Mạng chậm. Còn thôi đánh Dota đi, nào chuẩn bị đi ngủ thì mở nó lên cho nó load. Tôi đánh Dota nào cũng ngay dùng. Nó thề luôn, ghét anti-mage dễ sợ luôn đó. Nó hán đủ thứ. Anti-mage 1 đã thấy quải rồi, gặp anti-mage 2. Gào liều pin. Đường là assassin luôn. Chứ giờ nó cho assassin thì biết sao giờ. Có tanker. Không luôn. Không có tăng, không có con ấy nè, team bà so, nó có team bà so thì đỡ hơn chút. Bắt luôn, thế luôn. Thế Viper. Alo. Try to outsmart me and you'll just Alo. end up smarting. Mới đi tìm hiểu nè. Tìm hiểu gì? Em tìm hiểu cái mấy đứa bạn em nó chơi cái này trước á. Gốc lệnh. Rồi sao? Là cái server của tụi Nick nó nói bao nhiêu anh? Nó thuê là 1 tháng 80. Thuê là 1 tháng 80. Rồi nó đang test hả hay sao rồi? Nó đang test. Tại vì tụi bạn em nó nói nếu muốn test kêu nó mở ra đi, nó mở ra cho mình cùng test luôn. Trời, nó đang test thì mày vô mày test đi, có sao đâu, đâu có giới hạn đâu. Ai vô test cho được. Ai vô test cho được. Má sao chết rip hoài ta. Chém con kia kìa. Trời ơi.
nó cũng chơi trước rồi, nó cũng từng mở server nó chơi rồi. Mà nó chỉ em cách mua game không tốn tiền luôn. The fuck. One way follows another. Ủa anh server của tụi nó tên gì vậy anh? Có cái link đó, có anh gửi cái IP đó, kéo lên trên có cái IP á. Server của tụi nó đó hả? Có cái IP anh gửi ở trên đó, kéo lên. Gửi nó. Okay. Thấy chưa? Ôi giời ơi. The Veiled Sisters sent me. Don't blink or you'll miss me. Juggernaut stands ready. One wave of the waters are teeming. I'm Rizrak. Don't touch me! Bleep bloop. I am a robot. Yeah, just kidding. There's a price on Prepare for poison. I'll cut 'em all down. The Veiled Sisters sent me.
Stormcrafter comes. Hey, thank you, Miko. The Stormcrafter comes. Try to outsmart me and you'll just end up smarting. I don't know I'm gonna win it or not, but we'll see. We'll see. Ây da da. Thở gì đó. Xấu assassin luôn. Đủ xấu rồi. Mày còn là mấy assassin bé không? Assassin tí nị. Thì level 1 không? Tức thiệt. Cái này dụ mình chơi assassin giờ nó ra như vậy không sao chơi. May nó thổi cái đi hết luôn. 8 điểm bò mồm. They'll never find your grave. The Stormcrafter comes. Con up TV. Nghĩ cho gì? Game rồi. Cũng rảnh lắm. Rảnh lắm rồi đâu. Tên. What? Cái gì? Thắc mắc hả? Thắc mắc không chơi game bắn súng à? Good kêu đâu game return. Good chơi nó sợ gì á man? Sợ thua hay sao man? Vũ nó chơi nó cứ sợ hoài à. Chơi game cứ sợ thua không? Vô chơi đâu có sao đâu. Quan trọng là mình vô mình biết trước coi nó là sao rồi mốt mình qua server của gần mình thì nó dễ chơi hơn, khỏi phải đi hỏi.
Hoài không lên nữa trời. 15%. Không 15%. Lấy mặn mà. Đánh grip mà, tôi nghĩ 25 mà. việc đánh grip nổi không biết. Ý đừng đánh 6 assassin sớm. 6 assassin mà không đủ hồi. Tụi mình nó dụ á, nó cho tôi assassin nè. Đánh 4 con thôi. 4 con thôi. Disruptor lên. Một con nữa. Tai hại thì. Disruptor 2 mặn. Gì á? Queen. Ai cũng 7 của mình, tôi 2 đứa, 3 đứa 8. Nghĩ lên 9 luôn, vất Timber luôn. 9 đủ không ta? Còn 27 điểm. 4 lần 5, 4 lần 6. 4 lần 6. 4 lần 24, 4 lần 6, 24. 30, đủ. Trời ơi, nó mạnh. Cây cấp hết, má cây cân hết kìa. Cắt nó con. Mày cắt nó con. Tia đâu có đồ đâu. Cắt nó con. Cắt nó con. Cắt nó. Ừ. Để cho nó cái này luôn, lấy lầu đam cho nó. Đam cho kia. Em về đủ tank. Nói cho mấy assassin nữa. Rồi xong. Ngồi chổng giái chờ tiền rớt. Mà nó chết thì nó chết. Giờ BH mới 1 à, phải kiếm thêm 2 con BH nữa mới lên 2 cho nó khỏe chút. Ý. Cái bay không ta? Thôi khỏi đi. Bòn tiền đi, xếp tiền đi. Giờ chỉ có mua assassin nữa chả. Assassin mà. Có độ ẩn thằng thứ nhất đối với thằng thứ nhì rồi. Kiếm Bên này nó chơi gấp lùm nè, gấp lùm với trâu nè. Yếu mà chơi. May nè. May với warrior. Warrior mà có disruptor. Warrior yếu lắm rồi, Sida rồi. Anh ta gặp assassin mệt. Thua luôn. TA carry được không? Được, TA game được. Thì được, TA có búp. TA có goblin búp đủ châu vái. Nãy. No, địt mẹ. Tờ assassin luôn. Có được đam. Đồ đam có. Đồ Sida. Disruptor phải chơi chiêu châm súng. Đánh trồ nè. Chiêu 5 giây này. Có 5 giây để cửa. Con Dazzle chưa nó bị nerf không?
thấy nó cũng yếu yếu à. Không hay rồi vẫn vậy. Ý được thêm món đam nữa. Nghĩ chắc không mua con cà Time to có show stun off. cho Ashin. CC à? Tí nó bỏ tình cơ với ở Timber. Còn lấy thanh đấu nổi. Tinker này nấy rồi, Tinker này về sau yếu. Là 30 rồi. Lỡ là mua luôn con ma đi. Thì cũng đâu Đâm á hả? ma. Đấy thôi. Doom Demon được nguyên Queen hả? À con ma hả? Để tăng á hả? Để coi. Mua thôi. Thì tí mấy bán đi. Thì vì nên nó lên thêm 2 con ma nữa. Nè, Kunka. Mấy tiền. Giáp. Giáp này cho con nào vậy ta? Cho con này tiếp hả? Đại rồi. Timber thì tí nữa mình bán đi mà. Cho có mặt hút máu cho PA kìa. Tí nữa có mò cửa. Cho mà luôn. Đỡ sốc đam. Nó chỉ kịp quăng cái vùng đó thôi à, chứ không làm được gì luôn á. Lần này chịu vậy. Chả lại. May xịn quá men. Đi bụi rồi. Vừa đủ điểm luôn. Vừa khít ludit luôn. Man. Vừa khít luôn. Xin bị Hunter. Xong. Chơi không? Hay là nghỉ? Chả ta. Nghỉ xong chưa? Chưa, đánh đi. Giờ 3 giờ 20. Sao chơi không hay nghỉ? Nghỉ hả? nghỉ. Ok. Mai là tiệm sáng mai thứ 7. Mai đông á. Sát còn Ok, vậy thôi tôi nghỉ luôn. Làm gì vậy? Good night everyone. tôi mới thành thế này còn thấy gái bắn hay thiệt. Nó chơi hồi nó kêu mệt quá hồi nó ra chơi gái. Thằng Chơi bài không? Ủa sao kỳ á.
Thôi thì thôi nghỉ luôn. Bye everyone. I'll see you tomorrow. Bye.